Cứu với. Có ai không? Mau tới giúp tôi với. Nào Lâm tổng. Cẩn thận, chú ơi, hai người sao vậy ạ? Bạn nhỏ, người nhà cháu có ở gần đây không? Chú gặp rắc rối rồi, cần người giúp đỡ. Chỉ có mình cháu thôi ạ. Có phải chú này đói đến ngất xỉu rồi không ạ? Cho chú ăn quả nè. Khoan đã. Chú ấy bị rắn cắn. Cháu còn nhỏ không giúp được gì đâu. Cháu rời khỏi đây đi. Ở đây nguy hiểm lắm. Có rắn đấy. Bị cắn ở đâu vậy chú? Lâm tổng, tỉnh lại đi. Lâm tổng, điện thoại không có sóng. Tôi cõng ngài ra khỏi rừng rồi gọi điện cầu cứu nhé. Nào, lên đi, Lâm tổng. Mẹ từng nói với Tiểu Đào Tử, vết thương do rắn độc cắn sẽ có 2 lỗ, là dấu răng rất sâu, máu chảy ra còn chuyển sang màu đen nữa, giống y hệt vết thương của chú này luôn. Không được đi đâu ạ, chú ấy đang nguy kịch lắm. Bạn nhỏ à, đã biết nguy hiểm thì đừng có cản đường chúng tôi nữa, phải đến bệnh viện sớm mới cứu được mạng chú Lâm. Chú Lâm là bị rắn độc cắn mà, di chuyển sẽ làm chất độc lan nhanh hơn đó ạ. Từ từ thôi. Vậy cháu bảo phải làm sao đây? Ở lại đây không có thuốc, thà liều mạng đi ra ngoài, biết đâu còn đường sống. Đúng rồi, mẹ có nói, nơi nào có rắn độc xuất hiện chắc chắn sẽ có thuốc giải. Chúng luôn ở gần nhau mà. Chú thấy cháu đúng là xem phim hoạt hình nhiều quá rồi. Trong thế giới thực, chỉ có huyết thanh ở bệnh viện mới giải được độc rắn thôi. Vậy Tiểu Đào Tử sẽ chứng minh cho chú xem mũi của cháu thính lắm đó. Là mùi của hồ tâm thảo. Mẹ từng dạy cháu nhận biết loại cỏ này, nó có thể giải được độc rắn. Tìm thấy rồi, chính là cái này. Chúng ta được cứu rồi. Chào bạn rắn nha. Bạn cỏ là bạn của rắn hả? Chú Lâm bị bạn rắn cắn bị thương rồi, sắp chết mất rồi. Mình biết bạn không cố ý đâu. Bạn giúp chú ấy được không? Cảm ơn bạn rắn nha, bạn là tốt nhất đó. Chú nhìn nè, cháu tìm thấy hộ tâm thảo rồi nè. Này nhóc, tôi lẽ ra không nên đặt kỳ vọng vào một đứa trẻ. Đây chỉ là mớ cỏ dại bỏ đi thôi, chứ đâu phải thảo dược giải độc gì. Lâm tổng, chúng ta đi thôi. Đây không phải là cỏ dại đâu ạ. Lá và hoa của các bạn ấy trông khác hẳn nhau mà. Này nhóc con, nếu nhóc còn cản đường chú sẽ thực sự không khách sáo với nhóc nữa đâu nhé. Tiểu Đào Tử đã nói là cũng sẽ không để các chú đi đâu. Cái con bé này. Tiểu Vương, Lâm tổng, cậu nghe này, để con bé thử xem. Lâm tổng, như vậy mạo hiểm quá. Nó chỉ là một đứa trẻ con thôi mà. Nghe lời tôi đi. Tôi chỉ cho nhóc một cơ hội thôi đấy. Mẹ dặn là phải giã nát mấy bạn lá ra, rồi đắp lên chỗ bị cắn, để nước cốt nhanh chóng thấm sâu vào trong máu. Như vậy là có thể nhanh chóng tiêu diệt hết mấy bạn độc xấu xa rồi. Lâm tổng, Lâm tổng, Lâm tổng, mày đã làm cái gì vậy? Lâm tổng, ngài không sao chứ? Ngài thấy khó chịu ở đâu? Chú ơi, chú thấy đau ở đâu ạ? Lâm tổng là người đứng đầu doanh nghiệp nghìn tỷ nhà sáng lập của Hào Thịnh. Nếu ngài ấy có mệnh hệ gì, cả nhà mày đều phải trả giá đắt đấy. Đâu có lý nào lại thế nhỉ? Tiểu Vương, buông tay ra. Lâm tổng, ngài không sao rồi. Chắc là do vừa nôn được ngụm máu độc ra, nên lòng ngực này đã thấy nhẹ nhõm hơn nhiều rồi. Cảm tạ trời đất. Tiểu Đào Tử, còn phải cảm ơn cháu nữa, đã cứu ta một mạng. Thảo dược của cháu so với huyết thanh trong bệnh viện còn hiệu nghiệm hơn nhiều. Cảm ơn cháu nhé.
Dạ không có gì đâu ạ, chỉ cần chú khỏe lại là tiểu đào tử yên tâm rồi. Tiểu Vương. Này tiểu đào tử, ban nãy thái độ của chú không tốt, chú xin lỗi cháu nhé. Xin lỗi cháu, chú không cần xin lỗi đâu ạ. Cháu cũng chỉ muốn cứu mạng chú Lâm thôi mà. Ngoan quá. Tiểu đào tử, nhà cháu ở đâu? Để chú đưa cháu về nhà. Mọi người không cần cháu nữa rồi. Cháu không còn nhà nữa. Họ đều bảo cháu là thao thiết đầu thai, sẽ ăn sạc nghiệp cả nhà luôn. Vì vậy, cho chú địa chỉ, chú đi xử đẹp bọn chúng. Không sao đâu ạ. Tiểu đào tử chuẩn bị đi trại trẻ mồ côi rồi. Nghe nói ở đó có rất nhiều bạn nhỏ, còn có cơm ăn nữa. Tiểu đào tử biết làm việc nhà, chắc chắn sẽ được người ta nhận nuôi mà. Tiểu đào tử à, nhà chú ấy mà, có 2 người anh trai lớn, còn có một người mẹ cực kỳ dịu dàng luôn. Gia đình chú nhận nuôi con nhé, chịu không? Thật ạ? Mọi người sẽ thích con sao? Đương nhiên rồi. Con ngoan ngoãn thế này, nghe lời thế này, cả nhà chắc chắn sẽ vô cùng yêu thích con. Dạ, con đồng ý ạ. Ôi, bé ngoan. Lâm Lãng, tối qua con lại tăng ca đúng không? Con không cần cái cơ thể này nữa hả? Mẹ à, cái dự án xuyên quốc gia đó con phải theo sát ký được rồi. Kiếm cho nhà mình cái tỷ tệ đấy. Còn con nữa, Lâm Rã, ở nhà thì đâu cần đeo vàng đeo bạc chói lóa thế kia đâu. Mẹ này, con trai mẹ là chùm trang sức nổi tiếng đấy nhé. Thích đá quý là chuyện bình thường mà. Giá mà mẹ có một cô con gái bảo bối tâm lý thì tốt biết mấy. Con bé có thể cùng mẹ chơi trò thay đồ biến hình, cùng mẹ đi hái dâu tây. Chẳng như 2 anh em các con, đứa nào cũng làm mẹ lo sốt gió. Bà xã ơi, anh về rồi đây. Nhìn xem, anh mang về cho em một cô con gái rượu này, có vui không nào? Ba ngoại tình đấy à? Nói bậy nào. Lại đây, tiểu đào tử. Hôm nay lúc ba đi leo núi, bị rắn độc cắn phải. Chính là tiểu đào tử đã tìm được linh thảo cứu mạng ba đấy. Con bé không còn nơi nào để đi. Anh muốn nhận nuôi con bé. Thật sao anh? Vậy thì tốt quá rồi. Lại đây tiểu đào tử. Mẹ lúc nào cũng ao ước có một cô con gái. Cục cưng à, từ nay về sau dì sẽ là mẹ của con, được không nào? Dạ. Tiểu đào tử, vậy từ nay con nên xưng hô với mọi người thế nào nhỉ? Ba, mama, anh trai. Ngoan quá đi. Bụng tiểu đào tử biểu tình rồi nè. Dì Trương, mang mấy món tủ của dì lên đây. Mỗi thứ một phần nhé, có ngay ạ? Sao mọi người cứ nhìn tiểu đào tử thế à? Có phải mọi người không thích tiểu đào tử ăn nhiều quá không? Tiểu đào tử sao thế con? Có phải mấy món này không hợp khẩu vị của con à? Không sao, mẹ có thể làm lại món khác cho con. Tiểu đào tử cứ tưởng mọi người nhìn chằm chằm con là vì mọi người chê con ăn nhiều quá chứ. Bé ngốc này, con thích ăn nhiều thì ba mẹ mới vui chứ. Dạ vâng, con nhớ rồi ạ. Tiểu đào tử à, mẹ muốn tặng con một món quà gặp mặt gia đình. Con có thích thứ gì đặc biệt không? Con muốn lấy lại miếng ngọc bội của mẹ con. Trên đó có khắc hình quả đào nhỏ của tiểu đào tử. Tiếc là nó đang ở nhà cũ của con. Đó là kỷ vật mẹ để lại cho con. Đúng là nên lấy về rồi. Để anh đưa tiểu đào tử đến Tàu Ra một chuyến. Họ đang muốn hợp tác với Hào Thịnh. Cái nể mặt này chắc chắn họ phải cho. Em cảm ơn anh cả. Lãng này, Tàu Ra giàu mà bất nhân. Hắn muốn hợp tác với chúng ta chắc chắn là có mưu đồ xấu. Con làm việc nhất định phải cẩn thận một chút đấy. Ba, con biết rồi ạ. Nào, ăn cơm thôi. Thư ký Dương, về vụ hợp tác với ngài Michael, phương án đàm phán phải hoàn thành trong hôm nay cho tôi. Đúng rồi, cô thúc đẩy nhanh lên nhé. Anh cả cứ làm việc trước đi ạ. Em tự vào lấy là được rồi. Em đừng chạy lung tung nhé. Anh xong việc ngay đây. Cái con nhóc này, chẳng phải tôi đã bảo nhóc đừng quay về sao? Sao vẫn tìm về đây? Con về để lấy ngọc bội của mẹ con.
Chính là cái mà gì đang đeo trên cổ đấy, trả lại cho con đi. Đã bước vào cửa Tào ra thì miếng ngọc này đương nhiên là của Tào ra rồi. Mẹ cô mất trong cái nhà này, tôi còn đang phiền bà ta làm cái nhà này ám quẻ đây này. Dì không được xúc phạm mẹ con. Nhóc hoang, cút xéo ngay. Giờ chỗ này là nhà của ta. Nhóc hoang, cút đi. Ai cho cậu cái gan đó, dám xô em gái tôi? Em không sao chứ? Hóa ra là trưởng nam nhà họ Lâm, người nắm quyền tập đoàn Hào Thịnh hiện tại, Lâm Lãng. Sao tiểu đào tử lại bám được vào nhân vật tầm cỡ này chứ? Hóa ra là Lâm đại thiếu gia. Lâm đại thiếu gia, chúng tôi chỉ đang đùa với tiểu đào tử chút thôi mà. Tiểu đào tử, nào, sợi dây chuyền của mẹ nè, em nhất định phải giữ kỹ nhé. Tiểu đào tử, anh đưa em đến một nơi này vui lắm. Dạ. Về nhắn với Tào lão ra chuyện ngày hôm nay. Lâm mỗ ghi nhớ rồi. Phải rồi, doanh nghiệp họ Tào kiểm định chất lượng thực phẩm không đạt chuẩn. Nhà họ Lâm từ chối hợp tác. Cái gì? Tôi đời rồi. Đây là đồ ăn giặt tiểu Lâm tổng dặn, tôi chuẩn bị trước cho cô đấy. Tiểu thư Đào tử, xem thử có món nào em thích không nhé. Em cảm ơn chị ạ. Toàn là món em thích thôi. Trong này có bánh nếp sô-cô-la, còn có cả que phô mai nữa. Tiểu thư Đào tử giỏi quá, cách cả bao bì mà cũng biết bên trong là gì cơ à. Đúng là cô bé ham ăn. Đào tử, em chơi với các chị một lát nhé. Anh có việc quan trọng cần xử lý. Dạ vâng. Không biết đã bắt được nội gián chưa nữa. Làm người ta lo quá đi. Tiểu thư Đào tử đang ở đây đấy, bớt bàn tán chuyện công ty đi. Chị ơi, tiểu Đào tử nghe thấy rồi đó nha. Chị có thể nói cho em biết đã xảy ra chuyện gì không? Có phải anh trai gặp nguy hiểm không ạ? Tiểu thư Đào tử à, công ty có quy định không được tùy tiện lan truyền tin đồn đâu. Bị phát hiện là sẽ bị đuổi việc đó. Tiểu Đào tử xin thề, tuyệt đối sẽ không nói cho người khác đâu. Em xin chị đó mà. Thôi được rồi, vậy chị nói cho em nghe nhé. Chuyện là bộ phận nghiên cứu bún ốc của công ty tối qua đã bị trộm đột nhập. Tên trộm ấy à, không chỉ cháo đổi vị trí của măng chua và nước dùng trong phòng thí nghiệm, mà còn xé mất nhãn dán công thức, thậm chí toàn bộ dữ liệu trên máy tính đều xóa hết rồi. Nghe nói là ngay cả chuyên gia thẩm định chuyên nghiệp cũng rất khó phân biệt đấy. Đây là 3 cục chiến lược quan trọng nhất năm nay của công ty rồi. Camera giám sát không quay được nội gián sao? Đây chính là điểm kỳ lạ đấy. Camera giám sát á, hỏng hết cả rồi. Chị ơi, nước kho măng chua là gì thế ạ? Có ăn được không ạ? Là để làm bún ốc đấy. Công thức quan trọng lắm đó. Công thức của các công ty khác nhau, hương vị cũng sẽ khác biệt rất lớn đấy. Lần này công ty là lỗ vốn tận 500 triệu tệ đấy. Mùi vị khác biệt lớn thế sao? Em nghĩ ra cách rồi. Em phải đi giúp anh cả. Lâm tổng, màu sắc và nồng độ này đều rất khó phân biệt. Máy kiểm tra của chúng tôi đã đo 3 lần rồi, đều rất khó phân định rõ ràng. Sao lại thế được? Tiểu thư Đào, sao em lại tới đây? Đương nhiên là em tới giúp đỡ rồi ạ. Khác biệt lớn thế này, sao có thể không nhìn ra chứ? Hũ thứ nhất là màu xanh lá. Hũ thứ 3 đương nhiên là màu hồng rồi ạ. Đứa trẻ con ở đâu ra thế này? Cái gì mà xanh với hồng? Tưởng đang học vẽ chắc. Đừng nói lung tung. Đây là con gái nuôi mới của Lâm tổng đấy. Tiểu thư Đào, thì đã làm sao? Đây là công ty. Khoa học là chuyện nghiêm túc biết bao. Sao có thể để một đứa trẻ con đoán mò chứ?
cháu mới không đoán mò. Mùi của chúng đều không giống nhau. Tiểu Đào tử, vậy cháu phân biệt thế nào? Đương nhiên là cháu nhìn thấy, ngửi thấy rồi ạ. Màu sắc đồ ăn trong hũ không giống nhau, thì mùi vị cũng sẽ không giống nhau mà. Mọi người xem đi, lại bắt đầu nói năng linh tinh rồi. Lão Lâm tổng này không phải là nhận nuôi một đứa khờ đấy chứ. Xin lỗi ngay. Xin lỗi tiểu thư Đào. Là tôi dùng từ không đúng. Tiểu Đào tử không thèm chấp các chú. Nhưng mà mũi của tiểu Đào tử thính lắm đấy nhé. Chú ơi, tiểu Đào tử biết một bí mật của chú đó. Cháu mà nói ra là chú bị phạt tiền đấy nhé. Tôi thì có bí mật gì? Cháu đừng cậy mình là tiểu thư nhà họ Lâm rồi tùy tiện hãm hại tôi. Chú à, thế thì cháu nói thật đấy nhé. Chú đừng có hối hận nha. Chú đã nhét đôi tất thối đi 3 ngày chưa giặt vào trong túi áo blouse rồi. Eo ôi, thối quá đi cháu. Khiếp, anh bẩn quá đấy nha. Trong phòng thí nghiệm yêu cầu môi trường vô trùng cơ mà. Thấy chưa, tiểu Đào tử nói đúng rồi. Chẳng lẽ tiểu Đào tử có dị năng? Không thể nào, bản thân tôi tốt nghiệp bách khoa, phải tin vào khoa học chứ. Chắc là do khiếu giác trẻ con nhạy bén thôi. Anh cả, em xin anh đấy, cho em thử một chút đi mà. Em đảm bảo ngửi xong em sẽ không nói lung tung đâu. Nếu em nói sai thì mỗi ngày em sẽ chỉ ăn một bát cơm thôi. Vậy để tiểu Đào tử thử xem sao. Biết đâu cô em gái thần tài của anh lại mèo mù vớ cá gián thì sao? Được ạ. Vậy tiểu Đào tử giúp anh nhé. Hoan hô. Không được. Tuyệt đối không được. Người nhà họ Lâm rốt cuộc có biết suy nghĩ không? Người nhà họ Tào nhân phẩm tồi tệ. Nó chắc chắn là gián điệp do nhà họ Tào phái tới. Bác ơi, tiểu Đào tử thật sự không phải người xấu đâu ạ. Tiểu Đào tử đã không còn là người nhà họ Tào nữa rồi. Cả nhà tôi đều tin tưởng con bé. Nhưng tôi không tin. Lý Trường Minh tôi là công thần nắm giữ 31% cổ phần của công ty. Tôi có quyền không cho phép tiểu Đào tử ngữ những công thức này. Nhà họ Lâm chúng tôi nắm giữ 51% cổ phần của Hào Thịnh. Hào Thịnh vẫn là do chúng tôi quyết định. Cậu cứ nhất quyết muốn đối đầu với tôi sao? Nếu nó nói sai, tiền của mấy lão già chúng tôi coi như ném qua cửa sổ à? Trừ khi cái gì? Trừ khi tiểu Lâm tổng lấy 20% cổ phần công ty ra để lập cá cược. Hào Thịnh sắp đổi chủ rồi sao? Tôi nghĩ tiểu Lâm tổng chắc chắn sẽ không đồng ý đâu. Đúng đấy, dự án này không làm, công ty cùng lắm là kiếm ít đi 1 tỷ tệ. Kẻ ngốc mới đi cá cược 20% cổ phần đó. Số đó ít nhất cũng phải trị giá 50 tỷ tệ. Anh ơi, tin em được không? Tiểu Đào tử tự tin lắm đó. Nếu bây giờ rút lui, tất cả mọi người sẽ nghĩ nhà họ Lâm không tin tưởng tiểu Đào tử con bé, sẽ chẳng bao giờ nhận được sự tôn trọng nữa. Không được, gia đình quan trọng hơn tiền bạc nhiều. Cho dù có thua, tôi cũng tự tin trong vòng 1 năm sẽ kiếm lại được số cổ phần đó. Được, tôi cá. Lâm tổng, việc này rủi ro cao quá. Hay là chúng ta gọi điện cho lão Lâm tổng để bàn bạc chút đi ạ? Quản lý doanh nghiệp cần nhất là có dũng có mưu. Tôi tin vào phán đoán của mình. Hơn nữa tiểu Đào tử mới về nhà họ Lâm. Tôi muốn cho tất cả mọi người biết Lâm ra coi trọng em ấy đến mức nào. Như vậy sẽ không ai dám làm hại em ấy nữa. Con bé này rốt cuộc có lai lịch thế nào mà khiến Lâm tổng che chở đến vậy, tôi cũng không biết. Nhưng mà vụ này tôi cá Lý tổng thắng. Được lắm. Người trẻ đúng là khờ khạo. Tôi trống mắt lên xem cậu quỳ xuống cầu xin tha thứ thế nào. Anh cả yên tâm, em nhất định sẽ không để anh thất vọng đâu. Cứ từ từ mà nếm, không cần vội. Vâng ạ. Tôi thấy nó cũng chỉ là nếm cho vui mồm thôi. Đúng thế, ngay cả chuyên gia thẩm định cao cấp được công ty trả lương bạc tỷ còn chẳng phân biệt nổi. Nó là một đứa con nít thì biết cái gì chứ. Sao cảm thấy đầu cứ choáng váng thế này? Tỉnh táo lại nào.
Vẫn là cái màu hồng này uống ngon nhất. Đã qua 3 phút rồi. Mau nhận thua đi. Tranh thủ trước khi công ty tan làm, để anh trai nhóc còn kịp sang tên cổ phần cho tôi. Nếu thực sự không nỡ thì quỳ xuống dập đầu lạy tôi một cái cũng được. Cháu vẫn đang cảm nhận dư vị mà. Mỗi mùi vị ở đây đều đang thì thầm to nhỏ với cháu đó. Nghe mùi vị nói chuyện sao? Tôi sống 50 năm nay chưa từng nghe thấy chuyện nực cười này bao giờ. Sản phẩm này phải đưa đi thi đấu quốc tế đấy. Nếu cô Đào đây mà nói sai ảnh hưởng đến đại cục của công ty thì tính sao? Mọi người lại không tin em sao? Vậy em sẽ nói vài lời lợi hại cho xem. Cái này là nước suối núi, bên trong có thêm lá tía tô và cam thảo. Rất giống mùi bãi cỏ sau cơn mưa. Nhưng mà khi nước suối lên men, cần phải khuấy trộn thật nhiều. Cho nên em đoán dưới đáy hũ chắc chắn có rất nhiều vết xước nhỉ? Không ngờ là thật. Cái hũ này nè, bên trong chắc là có thêm rượu và hoa quế. Hèn chi em uống vào thấy cứ lân lân. Trong cái hũ này có nước khoáng, còn có trần bì khô và cả nước ép đào nữa. Là cái ngon nhất luôn đó. Tiểu Lâm tổng, cậu nói công thức cho cô bé rồi à? Đương nhiên là không. Xem ra Tiểu Đào tử nói đúng hết rồi. Có điều cô Đào à, cô nói sai rồi. Trong 3 loại này đâu có công thức nào chứa trần bì đâu. Xem ra Lâm Lãng cậu mừng hụt rồi. Là tôi không cẩn thận làm rơi vào một miếng. Thấy vấn đề không lớn nên không báo cáo với lãnh đạo. Một miếng trần bì mà cũng nếm ra được sao? Vị giác này cũng quá thần kỳ rồi. Em lợi hại lắm đó nha. Thư ký Dương, thông báo tài chính. Chuyển nhượng 20% cổ phần của Lý tổng sang tên cho Tiểu Đào tử. Coi như là quà mừng của chú Lý. Chúc mừng Lâm ra, chúng tôi nhận nuôi được một cô con gái út. Dân thưa Lâm tổng, cậu... Hiện tại công thức đã được xác định rồi. Khủng hoảng coi như đã được giải quyết. Không, chúng ta bắt buộc phải bắt được nội gián. Hắn còn ở công ty ngày nào thì những công thức này còn chưa an toàn ngày đó. Vừa rồi tôi đã cho bộ phận an ninh đi kiểm tra rồi, không tìm thấy bất kỳ dấu vân tay hay dấu chân nào. Chúng ta không thể tra khảo từng người một được. Em biết nội gián là ai? Tiểu Đào tử, em biết kẻ đó là ai sao? Cô Đào à, chuyện này có liên quan đến danh dự của nhân viên đấy. Không thể tùy tiện chỉ điểm được đâu. Cô mới đến công ty lần đầu, mặt mũi nhân viên còn chưa nhớ hết nữa là. Đúng là em không biết tên của chú ấy. Nhưng em biết chú ấy mặc áo màu xám, trên mặt còn có một vết sẹo dài. Là Thường tổng sao? Tuyệt đối không thể nào. Tiểu Đào tử, chắc chắn là em nhầm rồi. Cô Đào à, chuyện này quá hoang đường rồi. Thường tổng ấy à, chính là một trong những người mà Tiểu Lâm tổng tin tưởng nhất đấy. Hồi đó khi Tiểu Lâm tổng bị nhà họ Ưu truy sát, Thường tổng đã liều mạng đỡ thay cho Tiểu Lâm tổng 5 nhát dao. Vết sẹo trên mặt anh ta chính là do chuyện đó mà ra. Người như vậy sao có thể phản bội Lâm tổng chứ? Là em nghĩ sai rồi sao? Để em nghĩ lại xem. Mùi trên người chú này hôi quá đi à. Tiểu Đào tử không nghĩ sai đâu. Người cuối cùng sờ vào bạn lọ chính là chú ấy. Cái mùi hôi hôi trên người chú ấy vẫn còn lưu lại trên người bạn nắp kìa. Tiểu Đào tử, em nhầm rồi. Sáng nay Thường Hành nhắn tin cho anh, nói là bị sốt nên xin nghỉ ở nhà. Sao có thể xuất hiện ở văn phòng của anh được chứ? Tiểu Lâm tổng, vừa nãy tôi có nhìn thấy Thường Hành tổng. Cái gì? Thường Hành, cậu đang làm cái trò gì vậy? Tiểu Lâm tổng hành động cũng nhanh gớm nhỉ? Tôi cứ tưởng công thức đó sẽ làm cậu tốn nhiều thời gian hơn chứ. Tại sao cậu lại làm như vậy? Chúng ta là anh em tốt mà, anh em tốt á.
Tiểu Lâm tổng cao cao tại thượng mà lại coi tôi là anh em sao? Năm xưa cậu đỡ cho tôi 5 nhát dao. Tôi thấy cuộc sống cậu khó khăn đã sắp xếp công việc và chỗ ở cho cậu. Tôi tự thấy mình đã đối đãi trọn vẹn với tình nghĩa này rồi. Bớt cái giọng văn dở đó đi. Tôi liều cả mạng sống để cứu cậu. Kết quả chỉ đổi lại được cái chức trưởng phòng quèn này với mấy đồng lương ít ỏi đến đáng thương. Cậu nói cái gì? Cậu nhìn lại bản thân cậu xem. Ở biệt thự, đi xe sang, tài sản cả nghìn tỷ. Còn tôi thì sao? Chẳng qua cũng chỉ là một thân trâu ngựa làm công cho cậu thôi. Đây là thái độ báo ơn của cậu đấy à? Thượng Hành, cậu đang nói cái giọng gì thế? Cậu mới tốt nghiệp cấp 2, lương 5 triệu tệ mà còn chưa đủ sao? Không có Lâm tổng thì làm sao có cậu của ngày hôm nay? Chú Lêu Lêu, xấu hổ quá đi. Eo ôi. Tiểu Đào Tử nhìn mà ngứa cả mắt. Lâm Lãng không coi trọng tôi thì giờ đã có người khác coi trọng tôi rồi. Một cái công thức trả cho tôi thù lao 200 triệu. Có số tiền này rồi, tôi sẽ không bao giờ phải nhìn sắc mặt của bất kỳ kẻ nào nữa. Lâm Lãng, cái loại như Thường Hành, kẻ ăn cháo đá bát này đã làm tổn hại đến lợi ích của tất cả cổ đông chúng ta. Tôi đề nghị lập tức báo công an, cho hắn vào tù mà học lại đạo đức đi. Lâm tổng, Lâm Lãng còn do dự cái gì nữa? Hắn ta phạm tội gián điệp thương mại đấy. Anh cả quyết định thế nào, Tiểu Đào Tử cũng đều ủng hộ anh cả hết. Lâm tổng, thả cậu ta đi. Cậu từng đỡ thay tôi 5 nhát dao. Cái ân tình này tôi vẫn luôn khắc cốt ghi tâm đến tận hôm nay. Bớt diễn cái trò mèo khóc chuột đi. Hôm nay tôi sẽ không gọi người xử lý cậu. Đây là lần cuối cùng tôi trả ơn cậu. Từ nay về sau, trong vòng bán kính 100 dặm có Lâm Lãng tôi thì đừng bao giờ để tôi nhìn thấy mặt cậu nữa. Thơm tho quá nè, mềm mại quá đi. Cục cưng ngoan, mẹ không chỉ mua búp bê cho con đâu, mà còn đặt riêng cho con 300 bộ váy công chúa nữa đó. Lát nữa là người ta giao tới liền à. Chắc chắn là váy đẹp tới rồi. Để con ra mở cửa. Chắc chắn là giấy sinh lung linh tới rồi. Cháu gái ngoan của ông ơi, ông nhớ cháu quá đi mất. Tiểu Đào Tử à, bà đến đón con về nhà đây. Mau đi thu dọn hành lý đi con. Là các người sao? Tôi nhớ là Tiểu Đào Tử với mấy người đã chẳng còn chút quan hệ nào nữa rồi mà. Ôi chao, đây là hiểu lầm tai hại thôi. Trước đây ấy mà, là do nhà chúng tôi bị cái tên đạo sĩ dởm kia lừa gạt thôi. Đúng đúng. Thế nên hôm nay chúng tôi mới chuyên tâm đến đây để xin lỗi con nè. Cháu gái ngoan, cháu tha thứ cho ông nội được không nào? Mình à, dù sao thì họ cũng là người nhà của Tiểu Đào Tử. Tiểu Đào Tử, con tự mình quyết định nhé, được không? Bất kể con quyết định thế nào, ba và mẹ cũng đều ủng hộ con hết mình. Tiểu Đào Tử à, nhà mình đã chuẩn bị sẵn sàng cho con hết rồi. Phòng ngủ mới nè, đồ chơi mới nè. À đúng rồi, không phải con từng nói con yêu quý ông nội nhất sao? Có phải không nào? Tiểu Đào Tử ơi, con chính là con gái ruột duy nhất của ba mà. Tiểu Đào Tử, trước đây đều là gì không tốt, nhưng mà một giọt máu đào hơn ao nước lã. Chúng ta vẫn là người một nhà mà. Thắp nến bánh kem nào. Chúc con sinh nhật vui vẻ. Chúc con sinh nhật vui vẻ. Thổi nến đi con trai, nào. Ồ, vui không con trai cưng? Giỏi quá con trai ơi, siêu nhân điện quang đen thui rồi kìa. Ba ơi, Tiểu Đào Tử thấy khó chịu quá. Tiểu Đào Tử thấy khó chịu quá.
Ba ơi, con không muốn về đó đâu. Từ lúc dì già, anh Trương Hạo đến nhà, ông nội và ba liền chẳng còn thương con nữa, có lúc còn đánh con nữa. Con bé này sao mà không hiểu chuyện thế hả? Con còn nhỏ, cho nên là con phải sống cùng người giám hộ của mình chứ. Sống cùng nhau ấy. Người giám hộ sao? Xét thấy hành vi ngược đãi của các người, tôi tin là tòa án sẽ đồng ý để tôi thay đổi người giám hộ thôi. Tiểu Đào Tử muốn sống cùng ba mẹ mới cơ. Con, ba, đừng quên mục đích chúng ta đến đây là tìm Lâm ra hợp tác. Nếu các vị đã thích Tiểu Đào Tử đến thế thì chúng tôi cũng không ép buộc nữa. Nhưng chúng tôi nuôi con bé lớn chừng này, các vị có phải là nên có chút bồi thường gì đó không nhỉ? Đúng đấy. Dù sao chúng ta cũng là bà con thân thích mà. Chia bằng tập đoàn Lâm Thị, qua kẻ ngón tay vớt chút đơn hàng cho chúng tôi. Hợp tác cùng có lợi mà, phải không nào? Hợp tác. Chất lượng thực phẩm nhà họ Tào quá kém, rủi ro cao. Lâm gia chúng tôi sẽ không bao giờ cùng các người cá mè một lứa đâu. Chuyện đó là không thể nào. Sao có thể chứ? Bản báo cáo này viết rất rõ. Thực phẩm nhà họ Tào sử dụng lượng lớn nguyên liệu hết hạn và phụ gia kém chất lượng. Tôi sẽ gửi bản báo cáo này đến Cục Quản lý Thị trường. Ấy đừng mà, có gì từ từ thương lượng. Ông muốn kiện chúng tôi à? Thế thì tôi sẽ kiện các người tội bắt cóc cháu gái tôi. Tôi sẽ cho các người nếm thử cái mùi vị thân bại danh liệt là thế nào. Đúng đúng, ông nội đừng mà. Kiện tôi sao? Được thôi. Vậy tôi sẽ kiện các người tội dứt bỏ trẻ em, để các người nếm thử mùi vị cơm tù ra sao. Ôi chào, đúng đúng. Lâm tổng à, ngài xem chúng ta đều là người một nhà cả. Đều là hiểu lầm thôi. Không được. Danh tiếng trăm năm của nhà họ Tào tôi tuyệt đối không thể bị hủy hoại. Lâm tổng à, tôi biết sai rồi. Xin ngài giơ cao đánh khẽ tha cho tôi một con đường sống đi mà. Lâm tổng, tôi đi ngay đây. Cút khỏi đây ngay. Sau này nếu còn dám làm hại Đào Tử, tôi sẽ khiến các người hối hận vì đã sinh ra trên đời này. Ây ra, đi mau, đi mau. Đi thôi ba, mau đi thôi, chạy lẹ. Không cần tiễn đâu nhé. Không sao rồi. Từ nay về sau, đây chính là nhà của con. Mọi người ở đây đều là người thân thực sự của con. Dạ. Con có ba rồi, còn có cả mẹ nữa. Tiểu Đào Tử là hạnh phúc nhất đời. Đào Tử à, con còn nhớ không? Mẹ từng nói với con về 300 chiếc váy nhỏ xinh xắn đó. Chúng về đến nơi rồi nè, dì Trương. Nhiều váy đẹp quá đi mất. Đại tiệc hóa trang của Tiểu Đào Tử nhà ta chính thức bắt đầu. Bộ đầu tiên, váy xòe bồng bềnh màu hồng Barbie. Đi thử xem nào. Mẹ nhìn nè, bộ này trông y như bánh kem dâu tây vậy. Bộ thứ hai, mẹ nhìn xem, bộ này giống nàng Bạch Tuyết trong chuyện cổ tích quá. Bộ tiếp theo, bộ này giống như những vì sao nhỏ trên bầu trời vậy. Quá đổi xinh đẹp rồi. Đời này mẹ mãn nguyện rồi. Tiểu Đào Tử lại đây. Búp bê Tiểu Đào Tử của mẹ thực sự là quá đáng yêu rồi. Công chúa nhỏ. Đào Tử à, mẹ còn một tin vui muốn nói cho con biết. Mẹ đã giúp con làm xong thủ tục nhập học rồi. Ngày mai chúng ta có thể đi học rồi đó. Nào các em, trật tự một chút nào. Hôm nay lớp chúng ta có một thành viên mới đến. Chúng ta hãy nhiệt liệt chào mừng bạn Lâm Đào. Chào mọi người. Tớ tên là Lâm Đào. Các cậu cũng có thể gọi tớ là Tiểu Đào Tử. Lâm Đào á? Trước giờ sao chưa từng nghe nói. Nhà chú Lâm còn có một cô em gái nhỏ nhỉ? Đúng đó. Nhà chú Lâm chỉ có 2 người anh trai thôi. Hơn nữa cô em gái này trông nhỏ con quá. Chẳng giống mấy anh trai to cao kia chút nào. Nó đâu phải con ruột của chú Lâm và dì Triệu đâu. Là con bé được nhận nuôi đấy. Ôi trời, là đồ giả à? Hóa ra là hàng fake mạo danh. Được rồi, chúng ta phải thân thiện với bạn mới. Không được cãi nhau nhé. Mẫn Mẫn à, đây là bánh quy mẹ tớ mới làm đó. Ngon tuyệt cú mèo luôn. Eo ôi, mùi gì thế này?
toàn mùi đất cát nhà quê. Tránh xa tớ ra đi. Đúng đấy, ai biết có sạch sẽ hay không chứ. Bọn tớ chỉ ăn đồ ăn giặt hữu cơ nhập khẩu thôi. Có vài người ấy mà, dù có khoác lên người bộ đồ mới thì trông vẫn bẩn thỉu hôi hám như thường. Đừng có tưởng được người ta nhận nuôi thì muốn làm gì thì làm. Ở cái trường này tớ mới là chùm. Chỉ cần tớ nói một câu là chẳng ai thèm chơi với cậu đâu. Ra vườn hoa chơi đi. Sáng nay anh trai bảo sẽ đến đón Tiểu Đào Tử, nên em sẽ đợi anh ấy ở đây ạ. Trong cái hộp này đựng thứ gì thế nhỉ? Đúng đó, mở ra xem thử đi. Được thôi. Đẹp quá đi mất. Mua nó đi. Ông chủ ơi, cây bút lông vũ này bao nhiêu tiền thế ạ? Bọn cháu lấy cái này. Cháu gái khéo chọn thật đấy. Đây chính là hàng nhập khẩu mẫu mới nhất của tiệm. Giá gốc là 288 tệ. Thấy cháu thích như vậy, tính chẳng 250 thôi nhé. Dạ đây ạ, chú thối lại tiền đi. Đây, trả lại cháu 50 tệ. Mẫn Mẫn đừng nhận, tờ đó là tiền giả đấy. Hả? Lâm Đào, cậu lại làm sao vậy? Chắc cậu chưa nhìn thấy tờ 50 tệ bao giờ chứ gì. Đúng đấy. Đừng có làm bọn này mất mặt nữa. Lâm Đào, cậu làm cái trò gì vậy? Đừng có cản trở bọn tớ mua đồ. Mẫn Mẫn, tờ tiền đó thật sự có vấn đề mà. Tiểu Đào Tử ngửi thấy mùi giống như sách cũ bị mốc meo, lại còn hơi giống mùi keo dán hư hư nữa. Tiền bình thường đâu có mùi như vậy đâu. Thật á? Sao cậu biết phân biệt tiền giả hay thật chứ? Nhóc con này. Đừng có ăn nói hàm hồ. Ta mở tiệm ở đây 10 mấy năm rồi, buôn bán uy tín, già trẻ không gạt. Còn dám nói bậy là ta không khách sáo đâu nhé. Tiểu Đào Tử không có nói bậy đâu ạ. Mũi của Tiểu Đào Tử thính lắm đó. Hồi trước Tiểu Đào Tử từng ngửi thấy mùi tiền giả của bà hàng xóm rồi, giống y hệt tờ tiền này của chú luôn. Hay là mình báo cảnh sát đi, để chú cảnh sát đến phân xử. Nhãi danh này đáng ghét thật. Dừng tay. Đáng ghét thật. Dừng tay. Định làm gì em gái tôi? Chán sống rồi à? Nó bảo tôi dùng tiền giả, để tôi thay mặt phụ huynh các người dạy dỗ lại nó thì có sao đâu. Đào Tử, tiền giả ở đâu? Cho anh xem nào. Anh ơi, chính là tờ tiền giả đó ạ. Tiền thật có mùi bạc hà thơm lắm. In ấn thô sơ, mực in hắt sọc lên mũi. Chỉ là đồ chơi lừa trẻ con thôi. Chắc không phải lần đầu làm chuyện này đâu nhỉ? Hiểu lầm thôi. Vụ này tôi không làm nữa là được chứ gì. Muộn rồi. Giờ tôi muốn kiểm tra thùng tiền của anh. Trong đó không phải toàn là tiền giả đấy chứ. Anh ơi, có mùi thui thủi. Chính là từ cái hộp sắt kia bốc ra đấy ạ. Tiền giả chắc chắn ở trong đó. Anh cẩn thận. Còn muốn động thủ à? Gan cũng to đấy. Đứng im, tàng trữ và sử dụng tiền giả là phạm pháp. Anh không biết sao? Đưa hắn đi. Vâng. Tha cho tôi đi mà, đi. Tha cho tôi với. Lâm Đào, cậu giỏi quá đi. Nhìn một cái là ra tiền giả ngay. Xin lỗi cậu nhé Lâm Đào. Trước đây tớ không thân thiện với cậu lắm. Cây bút lông vũ này tặng cho cậu. Cậu làm bạn tốt với tớ được không? Được chứ, tớ thích kết bạn nhất luôn. Tớ cũng xin lỗi cậu. Cảm ơn nhé. Lâm Đào, tại sao cô cứ luôn cướp mất sự chú ý vốn dĩ thuộc về tôi? Tôi tuyệt đối sẽ không để cô sống yên ổn đâu. Tiểu Đào Tử, cho cậu này. Đây là đồ ăn nhẹ giữa giờ mà trường chúng ta phát đấy. Nè, tớ nhận thay cậu rồi đó. Cảm ơn Mẫn Mẫn. Ơ kìa. Khoan đã, không được ăn. Sao vậy? Sữa và bánh mì này có mùi không đúng lắm. Bên trong có mùi của đồ xấu xa. Làm gì có chuyện đó. Trường mẫu giáo của chúng ta là trường xịn nhất cả nước đấy. Đến đồ ăn vặt cũng là do đầu bếp 7 sao làm cơ mà. Cậu thì biết cái gì chứ? Đúng đó Tiểu Đào Tử, không có vấn đề gì đâu. Nhưng mà Tiểu Đào Tử, ngửi thấy thật mà. Trong bánh mì có mùi bơ chua chua. Sữa bò thì ngọt, nhưng vị ngọt ở trong đó lạ lắm ấy. Tóm lại là đồ không tốt đâu.
Tớ tin Tiểu Đào tử. Tớ không ăn nữa. Tớ nhất định sẽ không hại bạn bè đâu. Dám công khai chống đối nhà trường sao? Tôi sẽ đi tìm hiệu trưởng, nhất định sẽ cho các người lãnh đủ. Có chuyện gì vậy? Thưa hiệu trưởng, nó bảo bánh mì và sữa có vấn đề. Nói nhà trường muốn hại chúng em. Trò Lâm Đào, Trương Hạo nói có thật không? Thưa hiệu trưởng, bánh mì và sữa này thực sự có vấn đề ạ. Con không muốn nhìn các bạn bị ốm đâu ạ. Mẹ và anh cả, làm việc vất vả như vậy tốt nhất là không nên, để mọi người phải lo lắng. Anh cả, mẹ, con về rồi ạ. Tiểu Đào tử về rồi đấy à? Thế nào, hôm nay ngày đầu đi học có vui không? Vui siêu cấp luôn ạ. Con đói đến mức sắp đứng không vững rồi nè. Phu nhân đã sớm chuẩn bị cho tiểu thư món pudding rồi đấy. Mau đi ăn đi nào, hoan hô. Mẹ ơi, con ăn xong rồi. Con về phòng làm bài tập trước đây ạ. Được rồi. Tiểu Lãng, con có thấy hôm nay Đào tử lạ lắm không? Vâng ạ. Thế là nàng tiên cá nhỏ đã hóa thành bọt biển trên đại dương. Dưới ánh mặt trời rực rỡ, bay lên bầu trời cao. Tiểu Đào tử, ngủ rồi sao? Sao lại nóng thế này? 39 độ 8. Có triệu chứng say nắng rõ rệt và mất nước nhẹ nữa. Vừa nãy con đã hỏi phụ huynh các bạn khác. Tiểu Đào tử giữa trưa bị hiệu trưởng phạt đứng suốt 3 tiếng đồng hồ. Cái gì? Lúc nãy Đào tử về nhà còn giả vờ vui vẻ như vậy. Con bé làm thế là để cả nhà không phải đau lòng. Đứa trẻ này thực sự khiến người ta xót xa quá. Tiểu Đào tử tuyệt đối không thể chịu oan ức này vô ích được. Tiểu Lãng, con định làm thế nào? Trường Thánh Anh nên đổi chủ được rồi.等一下，不能吃！怎么啦？这个牛奶和面包的味道不对，里面有坏东西的味道。才不会呢！我们幼儿园是全国最厉害的，连发的零食都是7星级大厨做的。你懂什么呀？是啊，小桃子，不会有问题的。可是小桃子闻道理呀，面包里面的黄油酸酸的，牛奶是甜，但是里面的甜味好贵呀。反正是不好的东西。我相信小桃子，我不吃了。那我也不吃了。我一定不会害朋友的。敢公开叫板学校，我要去找校长，一定让你们倒霉。怎么回事啊？校长，他说面包和牛奶有毒，说学校想害我们。樱桃同学，张浩说的是真的吗？校长，这个面包和牛奶真的有问题，我不想看着同学们生病。Hiệu trưởng Ngô. Ôi chào. Lâm tổng, Lâm phu nhân, Lâm đại thiếu gia, nghe nói trò Lâm Đào trong người không được khỏe, có gì cần nhà trường hỗ trợ, xin cứ việc đề xuất. Không ngờ Lâm ra lại coi trọng một đứa con nuôi đến thế. Mình phải nghĩ cách lấp liếm cho qua chuyện này. Nếu không, với quan hệ của Lâm ra và hội đồng quản trị, cái ghế hiệu trưởng này của mình chắc chắn là bay màu. Hiệu trưởng Ngô, tôi nghe nói Lâm Đào nhà tôi là vì bị ông phạt nên mới sinh bệnh. Về việc này, có phải ông nên cho tôi một lời giải thích không? Tôi gửi con gái tôi vào trường Thánh Anh, không phải để ông phạt con bé. Chủ yếu là phẩm hạnh của trò Lâm Đào hơi có vấn đề một chút. Đi khắp nơi rêu rao là bữa ăn dinh dưỡng của trường có vấn đề. Là một nhà giáo, dạy chữ rèn người là bổn phận của tôi mà. Hiệu trưởng Ngô nói vậy tức là những gì Lâm Đào nói là sự thật. Chuyện này
Tôi khuyên ông nghĩ cho kỹ rồi hãy trả lời tôi. Chuyện đó tuyệt đối không thể nào. Mầm non Thánh Anh là trường danh tiếng toàn quốc, là trường tư thục đẳng cấp hàng đầu. Bất kể là giảng dạy hay hậu cần, yêu cầu đều nghiêm ngặt nhất. Nhưng tôi lại rất tin tưởng con gái của mình. Ông có muốn suy nghĩ lại cho kỹ không? Việc này quan hệ đến việc ông có thể tiếp tục ngồi cái ghế hiệu trưởng này hay không đấy. Lâm ra các người dù có thế lực cũng không thể cậy quyền hiếp người như thế. Dùng chuyện hư cấu không có thật này để hù dọa tôi. Được, đã ông tự tin như thế, vậy chúng tôi yêu cầu phải đích thân kiểm tra bếp sau. Cũng là để trả lại sự trong sạch cho hiệu trưởng Ngô đây. Có vấn đề gì không? Đương nhiên là được. Tất cả nhà cung cấp của Thánh Anh chúng tôi đều có đầy đủ chứng chỉ hàng đầu thế giới. Vấn đề sức khỏe không có bất kỳ rủi ro nào. Quả thực vẫn còn khá tươi mới. Đồ dùng cũng đều là gia vị tự nhiên không chất phụ ra. Sự thật dành ngay trước mắt. Tôi thừa nhận hình phạt dành cho bạn học Lâm Đào có hơi nặng tay một chút, nhưng cũng là muốn tốt cho tương lai của em ấy mà. Đừng nói trước bước không qua. Lâm tổng, phu nhân, tìm thấy rồi à? Vất vả cho cậu rồi. Hiệu trưởng Ngô, tôi đã tìm thấy một vài thứ hay ho đấy. Muốn cùng ông xem thử một chút. Cái này, đây là vu khống. À đúng rồi, cắt ghép ác ý. Rõ ràng tôi đã xóa sạch camera giám sát rồi mà. Hiệu trưởng Ngô, ông nhớ ra là tốt rồi. Cố ý tiêu hủy chứng cứ, tội chồng thêm tội. Những gì con gái tôi nói đều là sự thật. Các người lại cố tình vu khống, phạt con bé. Chuyện này, đây nhất định là hiểu lầm. Chắc chắn là do bên hậu cần làm bậy đấy à. Tôi nhất định sẽ xử lý nghiêm hắn ta. Cầu xin các vị đừng nói cho chủ tịch biết. Mở cho tôi một con đường sống đi mà. Muộn rồi. Không màng đến sức khỏe và an nguy của học sinh, ông không xứng làm hiệu trưởng cái trường này. Chủ tịch, ông bị cách chức rồi. Đúng là bôi cho chát chấu vào mặt Thánh Anh chúng tôi. Tôi sẽ thông báo cho toàn bộ ngành giáo dục phong sát ông vĩnh viễn. Wow, Lâm Đào, cậu ngầu bá cháy luôn. Hiệu trưởng thế mà bị bãi nhiệm rồi kìa. Hội đồng quản trị nói sau này nhất định sẽ cung cấp cho chúng ta những bữa ăn dinh dưỡng lành mạnh nhất. Đúng vậy, Tiểu Đào Tử là người hùng nhỏ của lớp mình. Tiểu Đào Tử, sau này có thể được ăn bánh mì thơm thơm mềm mềm rồi. Tiểu Đào Tử cũng là người hạnh phúc nhất. Nhưng mà anh nhất định phải phê bình Tiểu Đào Tử. Tiểu Đào Tử có biết mình sai ở đâu không? Tiểu Đào Tử không nên để người khác bắt nạt, mà lại không nói cho các anh và gia đình biết. Tiểu Đào Tử xin hứa lần sau tuyệt đối sẽ không làm như vậy nữa ạ. Ngoan lắm. Gia đình chính là chỗ dựa vững chắc nhất của em. Anh Hai ơi, tủ trưng bày của anh đẹp lung linh quá đi. Trước khi đấu giá viên đá quý này, anh Hai tổ chức triển lãm trước. Như vậy thì có thể để cho tất cả mọi người đều được chiêm ngưỡng viên đá quý xinh đẹp này rồi. Anh là ông chủ phải không? Cái này chính là ngọc phỉ thúy ngân bích thiên quang. Vâng, thưa quý khách, bởi vì vẻ ngoài của nó tựa như một dáng mây sớm mai nên được gọi là ngân bích thiên quang. Mang ngụ ý sắc xanh ngưng tụ của ánh sáng thiên đường. Wow, tên đẹp quá đi mất. Cái tên nghe hay thật đấy. Người Hoa Quốc, các người chỉ thích ra vẻ thần bí thôi. Ở Cao Ly chúng tôi ấy à, mấy hòn đá dớ dẫn này thấy đầy đường. Chỗ không tốt thì khó mà nảy sinh điều tốt được. Thấy đồ tốt mà không biết thưởng thức thì đúng là chịu rồi. Ngài nói xem, có phải không? Anh Hai, viên đá đẹp thế này nhất định phải bảo vệ thật kỹ nha, không là bị người xấu trộm mất đó. Yên tâm đi, Tiểu Đào Tử anh Hai đã sắp xếp công nghệ tiên tiến nhất để bảo vệ nó rồi. Mọi người đứng yên tại chỗ, đừng cử động. Chuyện gì vậy? Kích hoạt nguồn điện dự phòng ngay. Các tổ chốt chặn vị trí trọng yếu. Nhanh, nhanh, nhanh. Viên đá biến mất rồi. Ngân bích thiên quang mất rồi. Viên đá trị giá 500 triệu đã không cánh mà bay rồi. Yên tâm đi chú ơi. Anh Hai của cháu nhất định sẽ tìm lại được thôi. Thưa quý vị, tôi là ông chủ của Quang Hợp Jewelry. Hiện tại trang sức đã bị mất. Tôi yêu cầu tạm thời phong tỏa hiện trường. Bất cứ ai cũng không được rời đi.
Này, anh có ý gì hả? Ý là những người có mặt ở đây toàn là người có địa vị, có thân phận, anh đều coi là kẻ trộm hết sao? Gia tộc họ Park và họ Kim của Cao Ly, chúng tôi đều là những gia tộc có máu mặt đấy. Anh làm thế này là hạ thấp nhân phẩm, giam giữ người trái phép. Tôi sẽ liên hệ với đại sứ quán ngay, phong tỏa hiện trường để lục soát. Là quy trình khẩn cấp theo thông lệ quốc tế. Mong mọi người phối hợp một chút. Cảnh sát sẽ đến ngay thôi. Tôi muốn ra ngoài. Không ai trong các người được phép cản tôi, không được đi. Ra tay với một đứa trẻ, anh còn biết xấu hổ không hả? Tiểu Đào tử, em không sao chứ? Có bị thương ở đâu không? Làm anh sợ quá. Em không sao ạ. Em muốn bảo vệ đá quý của anh. Tin anh đi, tự bảo vệ bản thân nhé. Đã là ông chủ, cố chấp muốn soát người như vậy, chúng tôi cũng đành miễn cưỡng đồng ý. Tuy nhiên, tôi có một điều kiện. Điều kiện gì? Nếu các người lục soát trên người chúng tôi mà không tìm thấy viên đá dụng đó, thì phải thả chúng tôi đi ngay lập tức. Hơn nữa, phải thông qua con đường ngoại giao gửi đến đại sứ quán của chúng tôi một thư xin lỗi chính thức được trao tận tay. Xin lỗi cấp ngoại giao sao? Yêu cầu này quá đáng rồi đấy. Người Cao Ly chúng tôi xưa nay rất coi trọng danh dự. Nếu không thì mọi chuyện sẽ tệ lắm. Cảnh sát còn 20 phút nữa mới tới. Nếu bây giờ thả họ đi, kẻ trộm chắc chắn sẽ nhân cơ hội tẩu thoát. Nhưng nếu lục soát xong mà không thấy đá quý, thì lại có thể gây ra tranh chấp ngoại giao. Anh hai ơi, Tiểu Đào tử nãy giờ vẫn đứng ở cửa. Chưa có ai rời đi đâu ạ. Viên đá quý chắc chắn vẫn còn ở đây. Ngài Kim, điều kiện của ngài, Lâm giả tôi chấp nhận. Lục soát cho kỹ vào, đừng có bỏ sót chỗ nào đấy. Giả tổng không tìm thấy dấu vết của Ngưng Bích Thiên Quang. Quả nhiên không ngoài dự đoán của tôi. Không tìm thấy chứ gì. Du khống chúng tôi lâu như vậy, các người tố chất chỉ đến thế thôi sao? Lâm tổng, hai vị này là chuyên gia văn vật của nước Cao Ly, còn tôi là ủy viên của Ủy ban Di sản Văn hóa Phi vật thể quốc tế. Nếu cứ tiếp tục làm loạn thì e rằng không có lợi cho ai cả. Cảnh sát 10 phút nữa mới tới, nhưng hiện tại quả thực không còn lý do gì để giữ mọi người lại nữa. Đành phải nhận thua sao? Anh hai, để Tiểu Đào tử giúp anh tìm đá quý nhé. Tiểu Đào tử đảm bảo sẽ tìm thấy mà. Nhóc con, tưởng đây là trò chơi đồ hàng chắc. Anh hai, Tiểu Đào tử thật sự có thể giúp mà. Em có thể cảm nhận được chị Ngọc đang rất tức giận. Chị ấy không thích. Cái người xấu đã trộm chị ấy đi đâu. Anh hai cho em thử đi mà. Này, nghe xem kìa, chị Ngọc đang tức giận cơ đấy. Trẻ con nước Hoa quốc trí tưởng tượng thật phong phú. Chú ơi, Tiểu Đào tử thật sự cảm nhận được mà. Tiểu Đào tử, ngoan nào, mau tránh ra. Nếu còn không tránh đường chúng tôi sẽ không khách khí đâu. Sự việc đã đến nước này, đành phải để họ đi thôi. Xem ra hôm nay số phải hao tài tốn của rồi. Anh hai, em xin anh đấy. Chú Vương, chú biết là cháu có thể mà. Chắc là giúp được đấy nhỉ. Lâm tổng, tình hình khẩn cấp, biết đâu chúng ta thật sự có thể tin tưởng tiểu thư. Sao anh cũng hùa theo thế? Lâm tổng, có thể ngài chưa hiểu rõ tình hình. Tiểu thư không chỉ giúp Lâm tổng giải quyết vấn đề pha trộn công thức, mà còn vạch trần vụ bê bối suất ăn dinh dưỡng kém chất lượng ở trường học. Tiểu thư thực sự có thực lực đấy. Anh hai phải tin Tiểu Đào tử chứ. Khoan đã. Các vị, xin hãy cho tôi. Không, là cho em gái Lâm Đào của tôi 1 phút. Chỉ 1 phút thôi. 1 phút. Để bạn nhỏ này kể cho các vị nghe một câu chuyện. Đúng là nực cười hết chỗ nói. Lâm tổng, chúng tôi không muốn cùng một đứa trẻ lãng phí thời gian đâu. Nếu sau 1 phút nữa em gái tôi không tìm thấy trang sức, hoặc là không chỉ ra được sai sót, tôi, Lâm Rã, sẽ bồi thường tư nhân cho mỗi vị khách 1.000 vạn. Thật hay đùa đấy. 1.000 vạn. 1.000 vạn. Anh nói cái gì cơ? 1.000 vạn. Lại còn ai cũng có phần. Không sai. Mỗi người 1.000 vạn. Tôi, Lâm Rã, nhất ngôn cửu đỉnh. Anh hai yên tâm, Tiểu Đào tử nhất định sẽ không làm anh thất vọng đâu. Đã là Lâm tổng có thành ý như vậy, thì cho em gái anh 1 phút. Tôi muốn xem trong 1 phút này con bé có thể làm được gì. Vậy tôi cũng nể mặt anh một lần.
Được thôi. Nếu Lâm tiên sinh đã sẵn lòng chịu chi cái giá đắt đỏ đến thế. 1 phút, chiều ý anh. Tiểu đào tử, anh tin em, đi đi. Chính là ông ta. Là ông ta đã lấy đi chị đá quý. Nhóc con, mày dám vu khống à? Mắt nào của mày nhìn thấy tao trộm đá quý hả? Nực cười. Kim tiên sinh là chuyên gia văn hóa tôn quý của nước Cao Ly. Sao có thể thèm muốn mấy hòn đá của các người chứ? Lâm ra các người muốn đổ giấy tổn thất này lên đầu quan khách chúng tôi phải không hả? Lâm tiên sinh, em gái ngài chẳng tìm được bằng chứng gì cả, chỉ ngửi ngửi vài cái là định quy chụp sao? Tiểu đào tử nói cho anh hai nghe, tại sao em lại khẳng định chắc nịch là Kim Đa Hiền tiên sinh? Anh ơi, ở nhà của chị Ngọc có bằng chứng chú kia để lại đó ạ. Bằng chứng gì? Anh hai ơi, anh dùng một thứ thơm thơm để tắm cho chị Ngọc đúng không ạ? Trên tay chú Kim cũng có mùi đó đấy ạ. Đúng rồi Lâm tổng, lúc đó ngài dặn dò chúng tôi sử dụng công nghệ bảo an tiên tiến nhất của công ty, trong đó có dung dịch tinh quang hộ vệ. Không sai. Ông Kim có thể không biết dung dịch tinh quang hộ vệ không chỉ giúp đá quý giữ được độ sáng bóng, mà còn khiến tay người chạm vào lưu lại dấu vết tàn hình không thể rửa sạch. Chỉ khi dùng đèn tia cực tím mới có thể soi ra được. Tiểu đào tử không ngửi thấy trên lồng kính có mùi thơm đâu ạ. Chỉ có người trộm chị Ngọc mới có mùi đó thôi. Chú Kim, chú giấu tay ra sau lưng là trột dạ rồi sao? Nói bậy. Vừa nãy bọn họ soát rồi, trên người ta không có. Thư ký Dương, đi lấy đèn tia cực tím tới đây. Dân thưa sếp. Ta không cần kiểm tra, tránh ra. Hôm nay cho dù là ông trời con xuống đây, ông cũng phải ngoan ngoãn kiểm tra cho tôi. Làm đi. Ôi trời đất ơi! Tiểu đào tử đúng là một quả đào lợi hại mà. Xong rồi, tiêu tùng hết rồi. Ông Kim Đa Hiền, Ngưng Bích Thiên Quang bị ông giấu ở đâu rồi? Lâm tổng, là do tôi ma xui quỷ khiến, cậu tha cho tôi lần này đi. Tôi giấu viên đá quý ở trong tủ dụng cụ vệ sinh ở nhà vệ sinh nữ. Thật sao? Là thật đó. Sếp Lâm, Ngưng Bích Thiên Quang vẫn nguyên vẹn không sức mẻ. Em gái ngoan của anh, em đúng là tiểu phúc tinh của anh hai mà. Hoan hô, chị Ngọc quay về rồi. Nào, chúng ta hãy vì tiểu anh hùng đào tử hôm nay cạn ly, nào. Hay là sau này em gái đừng đi học nữa, chuyên tâm giúp anh trai thẩm định bảo vật. Thật à? Nói bậy bạ gì thế hả? Về nhà là không có chút đứng đắn nào. Em gái con bây giờ đang là tuổi ăn tuổi học. Con nghe lời mẹ à? Mẹ à, con đùa thôi mà. Con nhận được email thiệp mời của Ngưu Thị Dận Thâu rồi nè. Nào, chúng ta cạn ly lần nữa nào. Thưa các vị, hôm nay mời các vị đến đây. Một là lấy trà kết bạn, hai là chọn một mối duyên lành. Ngưu mổ tình cờ có được một loại trà ngon tuyệt thế, đang giấu trong trà quán của trà thất tôi đây. Ai mà tìm ra được? Ngưu Thị Dận Thâu, đơn hàng vận chuyển toàn cầu năm nay sẽ về tay ai đây? Ngưu Đổng thật hào phóng. Ngưu Đổng quả không hổ danh là người mê trà. Mẹ ơi, chúng ta nhất định phải giành được đơn hàng đó để giúp anh hai và ba. Được, vậy mẹ con mình đập tay nào. Chúng ta đi xem thử.
Loại lão thọ mi 30 năm này, sợi trà đen nhánh, hương trầm đượm mật. Đúng là loại trà hảo hạng tuyệt đỉnh. Đào tử con ngửi thử xem. Cha mẹ chọn thơm thật đấy. Ông Ngưu nhất định sẽ thích. Lâm phu nhân, cô cũng nhắm trúng cái này sao? Khéo thật đấy. Anh thành nhà tôi ấy à, đã nhắm trúng loại lão thọ mi này từ sớm rồi. Đúng lúc ghê. Hôm nay lại tìm thấy nó. Lêu lêu, gì lớn thế này rồi mà không biết phép tắc đến trước có trước sao? Ôi chào, không thể nói thế được đâu nha. Cái hũ này đâu có khắc tên của hai người. Ai cầm được trước thì là của người đó chứ. Thật là không nói lý lẽ. Mẹ ơi đừng giận. Chúng ta không cần hũ trà đó nữa. Cục cưng, mẹ không giận. Chỉ là không lấy được hũ trà đó thì chúng ta sẽ không giành được đơn hàng mất. Mẹ ơi, cái này mới là đáp án của ông Ngưu. Mẹ à, đây mới là thứ ông Ngưu cần tìm. Cô bé Đào Tử, đây không phải là loại trà danh tiếng gì đâu nhé. Ông Ngưu đâu có nói nhất định phải là trà đắt tiền đâu ạ. Đây là trà thô quê mùa do lão nông trong núi gửi bán nhờ, nên mới để ở góc tường, không dùng để tham gia cuộc thi này đâu. Đừng để đến lúc pha trà xong lại không lọt nổi cửa miệng của Ngưu Đổng đấy nhé. Tiểu Đào Tử, nhóc chẳng hiểu cái gì cả, đừng làm mất mặt ở đây nữa. Đào Tử, con thích loại trà này sao? Dạ, nó còn thơm hơn. Loại trà cũ ban nãy nhiều, giống như mùi hương của ánh nắng trong rừng sau cơn mưa vậy. Được, vậy mẹ sẽ chọn loại trà này. Chỉ cần con gái mẹ nói tốt thì đó nhất định là thứ tốt nhất. Tiểu Đào Tử, ba cũng tin con. Chúng ta cứ dùng loại trà thô này để thi đấu xem sao. Ba yên tâm, có Tiểu Đào Tử ở đây, tuyệt đối không thành vấn đề. Thưa quý vị, cuộc thi thưởng trà hôm nay đã có kết quả. Loại trà mà Tào ra đã chọn, cực phẩm hoang dã lão thọ mi 30 năm, chính là chân phẩm áp chót. Trong trà xã của tôi, Ngưu Thị Dận Thâu, đơn hàng hợp tác toàn cầu năm nay sẽ giao cho Tào Thị hợp tác. Lợi nhuận 2 phần. Tuyệt quá. Có được sự công nhận của bác Ngưu là vinh hạnh của Tào ra chúng tôi. Ông Ngưu ơi, ông vẫn chưa nếm thử trà của cháu mà. Tiểu Đào Tử, đừng có ở đây mà không hiểu chuyện. Ngưu Đổng đã công bố kết quả rồi. Thứ trà nhà quê này sao mà so được với lão thọ mi chứ? Bạn nhỏ à, loại trà này không tham gia thi đấu đâu. Cháu nhìn lá trà này xem, mùi hăng sộc lên mũi, lửa quá to gây cháy khét, thực sự là khó mà nuốt trôi. Ông Ngưu ơi, loại trà này thực sự là bảo bối đó ạ. Chỉ là ông không biết cách pha thôi. Bạn nhỏ này, ông đã pha trà 50 năm rồi, cháu lại bảo ông không biết pha trà sao? Ây ra, nực cười quá đi mất. Dạ đúng ạ. Mời ông dùng bộ ấm trà tử xa lâu năm, kết hợp với nước suối ở núi sau để pha. Như vậy mới có thể đánh thức được hương thơm của lá trà đó ạ. Tiểu nhà đầu, ông sống 65 rồi. Đây là lần đầu tiên gặp được một đứa trẻ gan dạ có kiến thức như cháu. Bạn nhỏ à, nể tình sự gan dạ của cháu, ông sẽ cho thêm một cơ hội nữa. Tiểu Hoàng, có tôi, Ngưu Đổng, cứ chuẩn bị theo lời cô bé nói đi. Vâng, tôi đi làm ngay. Chú Hoàng ơi, pha trà có tất cả 3 bước ạ. Bước 1 đầu tiên là rửa trà. Rửa sạch hết bụi đất bám trên lá trà. Bước 2, phải dùng nước suối để đánh thức các bạn trà đang ngủ say dậy. Mùi hương này quả thực khác thường. Bước cuối cùng, hãm trà trong 1 phút.
tơ phù du, long khí huyền phù. Đây lẽ nào chính là khô linh trà chữa bách bệnh trong truyền thuyết sao? Khô linh trà này quả nhiên kỳ diệu vô cùng. Uống một ngụm, cảm giác như bao nhiêu vất vả lo toan nửa đời người, vậy mà đều tan biến hết cả. Tiểu đạo tử à, ông đúng là có mắt như mù, nhầm tưởng rồng thật là rắn cỏ rồi. Không sao đâu ạ, bạn trà sẽ tha thứ cho ông thôi ạ. Này tiểu đạo tử, làm sao cháu nhận ra được khô linh trà này vậy? Là tự bạn trà nói cho cháu biết đó ạ. Ông hiểu rồi. Vạn vật hữu linh, chỉ có người có linh khí mới có thể phát hiện ra loại trà có linh khí. Lão phu thật sự tự thẹn không bằng. Lâm tổng, giáo sư Triệu, hai người đúng là dạy dỗ được một cô con gái ngoan, tương lai vô cùng rộng mở. Đa tạ lời vàng ngọc của Ngưu Đổng. Cảm ơn Ngưu Đổng. Tiểu Hoàng, hợp đồng với Tào ra trước đây hủy bỏ đi. Tôi sẽ cho soạn thảo lại một bản hợp đồng mới. Ngưu thị vận thâu vận tải toàn cầu của tôi sẽ hợp tác với Lâm thị theo giá gốc. Cảm ơn Ngưu Đổng, tuyệt quá đi. Hoan hô, ông Ngưu thích uống trà của con. Cháu ngon. Phải cảm ơn cháu mới đúng. Tiểu đạo tử à, hôm nay ông chưa chuẩn bị quà, biết làm sao bây giờ nhỉ? Không sao đâu ạ, ông Ngưu là bề trên mà, không cần tặng quà cho con đâu ạ. Nhưng mà ông thích tiểu đạo tử quá đi mất. Tiểu đạo tử ước một điều đi, ông nhất định sẽ thực hiện cho cháu. Vậy con ước bệnh của ông Ngưu mau chóng khỏi ạ. Cháu nói cái gì cơ? Ngưu Đổng của chúng ta hồng quang đầy mặt, khỏe như rồng như hổ thế kia, làm gì có bệnh tật gì chứ? Ông Ngưu bị bệnh nặng lắm ạ. Con có thể ngửi thấy mùi xám xịt trên người ông ấy. Lâm Đào, Hỗn Hào, Lâm tổng, các người dạy dỗ trẻ con như thế đấy hả? Ngưu Đổng bớt giận. Tôi hiểu con mình. Tiểu đạo tử ấy mà, con bé sẽ không nói lung tung đâu. Ngoan nào, mẹ biết những gì con nói là thật. Nhưng mà ba, mẹ, các anh, tiểu đạo tử biết việc thưởng trà của ông Nghiêu rất quan trọng. Nhưng tiểu đạo tử thật sự không đợi được nữa rồi. Bệnh tim của ông Nghiêu sắp phát tác ngay bây giờ rồi ạ. Câm miệng, nhóc con. Ta có lòng tốt đối đãi với ngươi, còn cho Lâm ra các người lợi ích to lớn, thế mà lại dám chù ẻo ta bị bệnh hả? Anh đã bảo mà, Ngưu Đổng là người cực kỳ mê tín. Nhìn xem kìa, Ngưu mổ ta cả đời sống to gió lớn, chưa bao giờ phải chịu nổi nhục nhã ê chề thế này. Người Lâm ra cút hết ra ngoài cho ta. Ngưu Đổng, sức khỏe quan trọng hơn mà. Tiểu đạo tử trước giờ không bao giờ nói dối. Đúng đấy Ngưu Đổng, là tiểu đạo tử đã giúp ngài tìm được khô linh trà. Con bé thật lòng kính yêu ngài mà. Lâm phu nhân à, tôi là cha ruột của tiểu đạo tử đây. Nó có biết khám bệnh hay không? Chẳng lẽ tôi lại không biết sao? Ông Nghiêu ơi, nếu ông không đi khám bệnh, dù nói thế nào thì tiểu đạo tử vẫn không chịu đi. Được lắm, ta sẽ cho ngươi tâm phục khẩu phục. Tiểu Vương, đi lấy báo cáo khám sức khỏe tuần trước của tôi. Cái gói ép dịp ấy mang ra đây, cho bọn họ mở to mắt ra mà nhìn, xem Ngưu mổ này có phải sắp chết đến nơi rồi không. Ngưu Đổng, báo cáo đây ạ. Nhìn đi, nhìn cho kỹ vào. Tất cả các chỉ số trên này toàn bộ đều đạt chuẩn. Nhóc con, sao ngươi dám nói ta bị bệnh tim hả? Tôi đã nói rồi mà, cơ thể này của bác Ngưu đối phó vài con hổ cũng chẳng nhằm nhò gì. Tiểu đạo tử, mau xin lỗi đi. Bác Ngưu nhà chúng ta đại nhân đại lượng, chắc chắn sẽ tha thứ cho cháu. Tiểu đạo tử không có nói dối.
Chủ tịch Ngưu, tôi tin con gái mình. Chuyện này chắc chắn là có hiểu lầm gì đó. Được, được lắm. Tôi không có bệnh tim, cũng sẽ bị cả nhà các người làm cho tức đến đau tim thôi. Làm sao đây? Ông không tin tiểu đào tử, nhưng mà muộn nữa là không kịp mất. Lâm Thâm, năng lực của các người tôi đã nghe danh từ lâu. Ban đầu, tôi vô cùng yên tâm khi hợp tác với Lâm thị các người, nhưng giờ xem ra, tôi cực kỳ nghi ngờ phán đoán của mình. Cô con gái vàng ngọc này của các người tôi thực sự là chịu không nổi đâu. Chủ tịch Ngưu, Lâm ra chúng tôi xưa nay làm việc không thẹn với lòng tôn trọng sự thật, bắt chúng tôi nói lời trái lương tâm. Chúng tôi không làm được, đó cũng là suy nghĩ của tôi. Các người không sợ tôi hủy hợp đồng sao? Nói thật lòng, Chủ tịch Ngưu, Lâm thị chúng tôi quả thực rất cần hệ thống vận tải của ông, nhưng nếu thực sự không thể hợp tác, chúng tôi có niềm tin sẽ tìm được đối tác khác. Tuy nhiên, tuyệt đối không cho phép bất cứ ai ức hiếp con gái tôi. Đừng có nói sớm thế. Tìm đối tác khác à? Bọn họ có thực lực như tôi sao? Điều này Lâm Thâm tôi thừa nhận. Giờ cho cậu hai sự lựa chọn. Mời ông nói. Chủ tịch Ngưu, thứ nhất, hủy bỏ quyền nuôi dưỡng con bé đó. Thứ hai, tất cả dự án hợp tác trước đây của chúng ta, bao gồm cả thỏa thuận giá vốn vận tải, sẽ vẫn có hiệu lực. Bằng không đời nào, không có bất kỳ vụ làm ăn nào có thể khiến chúng tôi hy sinh người nhà cả. Các người, vì cái sao chỗ ăn nói hàm hồ này, mà lại từ chối cả núi vàng dân tận miệng sao? Cháu nghĩ ra rồi. Ông Nghiêu ơi, ông xem ngày trên báo cáo đi. Ngày 11 tháng 8. Thì sao nào? Là thứ tư tuần trước. Nhưng mà trong người ông Ngưu, cái mùi lạ lạ đó hôm nay mới trở nên nồng nặc. Ý cháu là sao? Giống như trong ống nước bị tắc rất nhiều cặn bẩn, đột nhiên bị vỡ một lỗ lớn, sắp sửa trào ra ngoài rồi ạ. Hoang đường, chỉ trong một tuần ngắn ngủi, làm sao có biến chuyển lớn thế được? Chủ tịch Ngưu, công ty Thâm Lam Khoa Kỹ vừa ra mắt một ứng dụng thông minh, tên là bác sĩ tim mạch. Nó có thể theo dõi tình trạng tim mạch của cơ thể bất cứ lúc nào. Ông thử xem sao, nó hiệu quả đấy. Sếp, Thâm Lam Khoa Kỹ là công ty công nghệ số 1 toàn cầu, rất có uy tín đấy ạ. Ông Nghiêu ơi, nếu tiểu đào tử nói sai, cháu sẽ tự bỏ đi, không bao giờ gặp lại mọi người nữa. Cô bé này có thể liếc mắt đã chọn chúng. Khô Linh Trà, biết đâu chừng lại có chút gì may mắn đấy. Thôi được, rồi bị con bé làm ồn đến đau cả đầu. Vậy cứ tải về thử xem sao. Dân. Khởi động phân tích, hoạt động mảng bám lipid nội mạch. Ngưu động bắt đầu rồi. Cảnh báo, phát hiện hệ thống động mạch, tồn tại mảng bám lipid bị vỡ, huyết khối cục bộ đã bắt đầu hình thành nhanh chóng từ 2 giờ trước. Dự báo trong vòng 1 giờ tới sẽ xảy ra tình trạng cấp tính, nhồi máu cơ tim diện rộng, xác suất vượt quá 90%. Cảnh báo, khẩn thiết đề nghị gọi cấp cứu y tế chuyên nghiệp ngay lập tức. Sếp, tôi liên hệ bệnh viện ngay đây, gọi xe cấp cứu ngay. Nhóc con, cháu nói bệnh của ông là hôm nay đột nhiên phát tác sao? Vâng ạ, ông Ngưu, lúc ông kiểm tra sức khỏe, tim vẫn còn khỏe mạnh mà. Là hôm nay đột nhiên bị rách một lỗ lớn đấy ạ. Ái trà trà. Cháu nói vậy, tim của ông sao lại thấy càng lúc càng khó chịu thế này? Sẽ phát bệnh sao? Vốn dĩ là vậy mà. Nhưng mà em Trà đã giúp ông trì hoãn thời gian phát bệnh đấy ạ. Bảo bối, ý con là Khô Linh Trà này đã cứu ông Ngưu sao? Đúng rồi ạ. Bây giờ trên người ông Ngưu khí đen đã nhạt đi một chút. Vệ sĩ Trà nhỏ đang giúp ông Ngưu đánh giặc đấy ạ. Ây ra, nếu đúng thật là Khô Linh Trà đã cứu Ngưu Đổng thì quả là vạn hạnh. Khô Linh Trà này thần kỳ đến thế sao? Chỉ uống 1 ly mà giúp tôi cầm cự được đến giờ. Bác Ngưu, bác tuyệt đối đừng tin lời con bé. Chưa bao giờ nghe nói loại trà nào có thể cứu được nhồi máu cơ tim cấp tính. Biết đâu cái ứng dụng kia đã bị người Lâm ra giở trò rồi. Đúng ạ. Ông Nghiêu ơi, tiểu đào tử không lừa người đâu. Ông uống thêm 1 ly nữa đi, cơ thể sẽ khỏe hơn chút nữa đó ạ. Sếp, dù sao xe cấp cứu cũng phải 1 lúc nữa mới tới. Hay là ngài cứ uống thêm 1 ly thử xem. Đây cũng là ý hay.
bác sĩ tim mạch kiểm tra lại cho Ngưu tổng một lần nữa, khởi động phân tích hoạt động mảng bám lipid nội mạch. Đang kiểm tra. Cập nhật kết quả kiểm tra, hoạt tính mảng bám lipid giảm đáng kể, tỷ lệ rủi ro nhồi máu cơ tim cấp tính đã giảm xuống còn 35%. Chỉ một tách trà, sao có thể thần kỳ vậy chứ? Chuyện này không thể nào. Cô bé à, cháu đã cứu cái mạng già này của ông đấy. Đợi ông dọn sạch mấy thứ độc hại trong người, nhất định sẽ sống đến 100 tuổi nha. Con bé này à, cái miệng ngọt xớt, thương ghê cơ. Ban nãy thái độ ông không tốt, ông xin lỗi cháu nhé. Tiểu Đào Tử tha thứ cho ông rồi ạ. Tôi tuyên bố, từ hôm nay, toàn bộ các tuyến vận tải toàn cầu của Ngưu Thị Vận Thâu đều sẽ cung cấp dịch vụ miễn phí trọn đời cho tập đoàn Hào Thịnh. Cũng là để cảm tạ ơn cứu mạng của Tiểu Đào Tử. Ôi chao, Ngưu Thế Bá, món quà này của Ngưu Đổng quá hậu hĩnh dồ, chúng tôi không dám nhận đâu. Chẳng lẽ cậu thấy cái mạng già này của lão Ngưu tôi không đáng cái giá đó sao? Nếu đã như vậy thì chúng tôi xin nhận tấm lòng của ngài. Khó khăn của ba mẹ, còn cả khó khăn của các anh và ông nữa đều được giải quyết rồi. Tiểu Hoàng, có tôi, lập tức thông báo xuống dưới, Tào Thị dám dứt bỏ ân nhân cứu mạng của tôi. Tập đoàn Ngưu Thị cùng tất cả các doanh nghiệp hợp tác trực thuộc sẽ vĩnh viễn chấm dứt hợp tác với Tào Thị. Ngưu Thế Bá, chúng cháu biết sai rồi, ngài giơ cao đánh khẽ đi mà Ngưu Thế Bá. Đúng đó ạ, đi. Đừng có làm bẩn mắt tôi. Làm người mà không chân thành, sớm muộn gì cũng chịu thiệt thôi. Tiểu Đào Tử, ông à, giờ ông đi bệnh viện kiểm tra sức khỏe đây. Sau này nhé, thường xuyên đến nhà ông chơi nhé. Chịu không nào? Dạ, ông phải giữ gìn sức khỏe nha. Ừ, ngoan. Cục cưng à, chẳng phải sắp đến sinh nhật con rồi sao? Con có điều ước sinh nhật gì không? Nói với mẹ nào. Tiểu Đào Tử, con muốn quà gì? Cứ nói thoải mái. Là đồ chơi mới, hay là váy đẹp, hay là muốn đi đâu chơi nào? Con có 2 điều ước ạ. Điều ước thứ nhất là hy vọng con và ba mẹ cùng các anh sẽ mãi mãi bên nhau. Điều ước này ấy à, Tiểu Đào Tử nhà mình nhất định sẽ thực hiện được. Vậy điều ước thứ hai là gì? Điều ước thứ hai, Tiểu Đào Tử muốn tặng cho các bạn nhỏ ở cô nhi viện thật nhiều đồ ăn vặt, còn cả giấy mới nữa, và thật nhiều đồ chơi mới, để các bạn ấy ngày nào cũng vui vẻ à. Được, ba đồng ý với con. Tiểu Đào Tử của ba mẹ đúng là một thiên thần nhỏ lương thiện. Quyết định thế này đi, anh lấy danh nghĩa Lâm ra thành lập quỹ từ thiện Dương Quang, mỗi năm sẽ trích ra 10% lợi nhuận để quyên góp cho các trại trẻ mồ côi trên toàn quốc. Wow, cảm ơn ba mẹ. Cảm ơn cả các anh nữa. Tiểu Đào Tử nhìn xem đây là ai nào. Mẹ ơi. Đào Tử. Lâm tiên sinh. Mẹ ơi, mẹ tăng ca ở đây 3 ngày rồi. Đều là vì muốn ở bên bạn Bình Gốm sao ạ? Đúng rồi con, đây đều là những món đồ các cô chú đội khảo cổ vừa mới khai quật được đấy. Đào Tử nhìn hoa văn trên này xem có đẹp không nào. Đẹp lắm ạ. Tiếc quá, chúng sắp biến mất rồi. Tại sao vậy ạ? Đây cũng là bài toán khó nhất mà mẹ đang gặp phải lúc này. Những cổ vật này không biết người xưa đã dùng công nghệ gì. Chỉ cần nó tiếp xúc với không khí quá một ngày thôi là hoa văn sẽ tan biến hết. Hiện tại mẹ vẫn chưa tìm ra cách để giữ chúng không bị biến mất. Mẹ ơi, tiếc quá đi mất. Nó giống như bị ốm đột xuất vậy ạ. Đúng rồi, chúng bị ốm rồi, nhưng lại không tìm được bác sĩ nào chữa trị cho chúng cả. Ai bảo không có người cứu được chứ. Công nghệ mà người Hoa Quốc các người không nắm được thì người Cao Ly chúng tôi đã hoàn toàn chinh phục rồi. Chúng tôi kiến nghị lập tức vận chuyển đường bay đến Trung tâm Bảo tồn Di sản Cao Ly để tiến hành tu sửa khẩn cấp. Là chú Kim và chú Kiều kìa. Sao lại là cháu nữa? Giáo sư Kim, ông nói vậy là có ý gì? Cổ vật được khai quật tại Hoa Quốc, lẽ dĩ nhiên phải ở lại Hoa Quốc để bảo tồn và nghiên cứu. Chờ đã, chủ nhiệm Văn, các người căn bản không có năng lực bảo vệ những cổ vật tô màu này. Nếu những hoa văn tinh xảo nhường này biến mất, đó sẽ là tổn thất của toàn nhân loại đấy.
Nhưng thủ tục xét duyệt đưa cổ vật ra nước ngoài ít nhất cần 3 ngày mới xong. Cá nhân tôi cho rằng các ông cứ ở lại đây tu sửa thì sẽ thỏa đáng hơn. Bà đang kể chuyện cười gì vậy? Ngộ nhỡ các người chiếm đoạt công nghệ phục chế của chúng tôi thì sao? Lúc đó chúng tôi biết khóc với ai? Cá nhân tôi không tin cách làm việc của phía Hoa Quốc. Ông Kim, chú ý ngôn từ của ông. Đừng có công kích quốc gia. Tôi thấy các người căn bản là chẳng có kỹ thuật gì sất, chỉ là muốn mượn cơ hội để trộm cổ vật của chúng tôi thôi. Không tin hả? Không tin thì chúng tôi đi đây. Cho các người 10 giây suy nghĩ. Quá giờ thì có quỳ xuống cầu xin cũng vô dụng thôi nhé. 10 9 8. Thế này đi, các vị giải thích nguyên lý cơ bản cho tôi nghe một chút. Tôi sẽ xin cấp trên phê duyệt cho Quốc bảo xuất cảnh. Cắn câu rồi. Chỉ biết lợi dụng cái gọi là tấm lòng đại nghĩa của người Hoa, chắc chắn sẽ thành công. Được thôi, đã nể tình các vị cầu khẩn chân thành như vậy, tôi sẽ tiết lộ một chút công thức cốt lõi cho các vị. Công nghệ cốt lõi của chúng tôi chính là sản phẩm độc quyền do chúng tôi sản xuất, chất ổn định phức hợp enzyme sinh học, được chiết xuất từ loài tảo biển sâu, độc nhất vô nhị của nước Cao Ly chúng tôi, KSEA7 kết hợp với nanosilica và nguyên tố đất hiếm vi lượng. Tuy nhiên, về công thức cụ thể thì tôi không tiện tiết lộ cho mọi người biết. Nghe qua thì quả thực có điểm độc đáo. Được thôi. Nếu thực sự có thể cứu vãn lô văn vật này thì tôi... Không đúng ạ. Bác ơi, bọn họ đang nói dối đó. Lúc nãy tiểu đào tử lại gần cái hũ, đã ngửi thấy mùi trên cái hũ đó rồi. Bên trong nó hoàn toàn không có mấy thứ mà chú Kim nói đâu ạ. Bảo tồn văn vật là khoa học chính xác. Khoa học chính xác cô bé có hiểu không? Không phải cứ dựa vào cái mũi ngửi là giải thích được đâu. Tiểu đào tử chưa bao giờ ngửi sai đâu nhé. Tiểu đào tử, cháu còn từng ngửi đúng mùi gì nữa nào? Trước đây cháu ngửi ra tiền giả, còn tìm được cả chỉ đá quý mà chú Kim giấu đi nữa. Trước đây tiểu đào tử đã từng vạch trần vụ trộm của giáo sư Kim. Tôi nghi ngờ nhân phẩm của họ có vấn đề. Chà, lợi hại thật đấy. Cái tôi sợ chính là văn vật một đi không trở lại. Tiểu đào tử, những thứ chú Kim nói như mùi silica và tảo biển cháu có ngửi thấy không? Một chút xíu cũng không có ạ. Mùi tanh tanh trong biển và cái mùi thủy tinh hăng hăng đó. Nói bậy. Cái hũ này ngửi lên có mùi hơi giống đất mát lạnh, còn có cỏ cay cay, còn có mật ong đắng đắng, giống cả gỗ bị cháy đen thui. Chỉ có mấy thứ đó thôi ạ. Các người nghe thử xem. Cái này chính là công thức có thể giải quyết vấn đề nan giải cấp thế giới đó sao? Tiểu đào tử, trước đây cháu đã học qua kiến thức bảo vệ văn vật chưa? Dạ chưa. Cháu chưa từng học bao giờ. Bùn rất lạnh chính là thiên thanh nê, cỏ cay đắng là long nha thảo, mật ong có gì đắng là mật ong vách đá dân Nam, lại thêm cả cho thảo mộc. Đây thực sự rất giống kỹ thuật thủ công cổ đại. Các người không phải tin vào mấy lời nói của một đứa trẻ lên 5 sao. Nhưng mà các cô chú thời đường chắc là dùng mấy cái này, bùn đất với cỏ để làm mà ạ. Chú ơi, chú có dám thi đấu với tiểu đào tử không? Đường là một giáo sư như tôi lại đi so đo với con nhóc dắt mũi chưa sạch này. Truyền ra ngoài thì chúng tôi còn mặt mũi nào mà đứng vững trong giới học thuật quốc tế nữa. Tuyệt đối không thể nào. Nhưng mà chú ơi, đến con nít mà chú cũng không dám thi đấu thì truyền ra ngoài chẳng phải càng mất mặt hơn sao ạ? Nói cho nhóc nghe nè, đủ rồi. Nếu hai vị cảm thấy thi đấu với một đứa trẻ là hạ thấp thân phận thì chứng tỏ các người đang chột dạ. Bây giờ có thể rời đi. Chúng tôi mà chột dạ, chúng tôi là quốc gia phát triển đấy. Công nghệ của chúng tôi là tiên tiến bậc nhất. Mưu sự tại nhân. Cho dù người Hoa Quốc chúng tôi cuối cùng có thất bại thì chúng tôi cũng tuyệt đối không bao giờ giao phó vận mệnh của quốc bảo vào nhân phẩm của kẻ khác. Đúng vậy, chúng tôi tuyệt đối không để bất cứ kẻ nào tác oai tác quái trên lãnh thổ của mình. Ba mẹ, bác Văn, mọi người dũng cảm quá đi. Tuy mấy chú không dám thi đấu, nhưng tiểu đào tử vẫn muốn làm. Bác sĩ nhỏ chữa bệnh cho bạn Bình gốm. Đã muốn thi đấu đến thế thì không phải là chúng tôi không thể chấp nhận, đúng không? Có điều đã là thi đấu thì phải có cá cược. Nếu chúng tôi thua sẽ quỳ xuống nhận sai. Nhưng nếu các người thua thì phải hủy bỏ quan hệ nhận nuôi tiểu đào tử, đồng thời giao ngay văn vật này cho chúng tôi xử lý. Không được. Thi thì thích. Tiểu đào tử đồng ý ạ. Đào tử, chúng ta không cần thiết phải làm đến mức độ này đâu con. Mẹ ơi, tiểu đào tử tự tin lắm đó.
Mẹ cứ tin tưởng tiểu đào tử đi mà. Nhóc con, cứ đợi mà khóc nhè đi. Cốc cốc cốc. Cho mịn ra rồi nè. Cục cưng, có cần mẹ giúp con không? Dạ không cần đâu ạ. Em nói xem con bé làm vậy có thành công không? Em tin vào khứu giác của con gái chúng ta. Nhưng mà nhìn thủ pháp pha chế của con bé quả thực không giống kiểu có thể pha ra được chất bảo quản. Ít nhất thì thao tác của tên người Cao Ly kia trông cũng ra dáng chuyên nghiệp lắm. Dung dịch bảo vệ ngôi sao Cao Ly đã hoàn thành. Không màu không mùi. Nó có thể bảo vệ tối đa bản thể của văn vật, tránh khỏi các tác động vật lý và thị giác. Đúng thế, không hổ danh là sản phẩm của tà thuật nguyên thủy. Ba mẹ ơi, thuốc của tiểu đào tử xong rồi ạ. Màu xanh lá kìa. Các người thua rồi. Chưa chắc đâu. Thử nghiệm xong mới biết kết quả. Tiểu đào tử, thành bại là ở lần này. Bác yên tâm đi ạ. Không lý nào lại không có tác dụng chứ. Trời ơi, người Cao Ly vậy mà thực sự nắm được công nghệ giữ màu sao. Giỏi thật. Nhóc con, có chơi có chịu, mau về cô nhi viện đi. Chủ nhiệm văn, mau giao văn vật cho chúng tôi, để mang về nước bảo tồn đi. Khoan đã, đổi màu rồi. Chờ chút, màu sắc đang phân hủy nhanh hơn. Giáo sư Kim, giáo sư Park, dung dịch bảo quản của các ông đang phá hủy nó. Nghiên cứu của Cao Ly mới chỉ bắt đầu vốn dĩ chẳng duy trì được bao lâu. Cứ tưởng thời gian đủ để lừa lấy văn vật rồi chứ. Không ngờ, không được. Tuyệt đối không được thừa nhận. Chắc chắn là mảnh gốm này có vấn đề. Là do ô nhiễm môi trường ở Hoa Quốc quá nghiêm trọng, không liên quan gì đến chúng tôi. Vậy ông nhìn mảnh gốm bên phía tiểu đào tử xem. Ba, mẹ, bạn Hữu được bác sĩ Đào chữa khỏi rồi ạ. Bằng chứng danh vang, cái gọi là công nghệ tiên tiến của các người chẳng qua chỉ là độc dược đẩy nhanh sự hủy diệt của quốc bảo. Đây hoàn toàn là một âm mưu lừa đảo nhằm chiếm đoạt cổ vật. Được, tôi thừa nhận kỹ thuật của chúng tôi không bằng người. Có chơi có chịu. Không cần đâu ạ. Mày không bắt chúng tôi quỳ nữa sao? Cháu không muốn các chú quỳ đâu ạ. Cháu chỉ muốn chữa khỏi cho bạn Hữu thôi. Sau này các chú đối xử tốt với bạn Hữu một chút là được rồi. Tiểu đào tử đúng là tương lai của giới văn vật Hoa Quốc chúng ta mà. Mời hai vị giáo sư rời khỏi đây cho. Cái gì? Người Cao Ly muốn lấy sủi cảo đăng ký là di sản văn hóa phi vật thể. Cái gì cơ? Cao Ly muốn lấy sủi cảo đăng ký là di sản văn hóa phi vật thể ư? Vô sĩ quá mức. Chúng ta giữ liên lạc nhé. Ba, mẹ ơi, di sản văn hóa phi vật thể là gì thế ạ? Đại khái có nghĩa là người Cao Ly cho rằng sủi cảo là do nước họ phát minh ra và muốn nói cho cả thế giới biết đấy. Tiểu đào tử mới 6 tuổi mà cũng biết. Sủi cảo là của nước mình mà.
Người Cao Ly lêu lêu. Quả nhiên vô sĩ. Sao họ có thể đổi trắng thay đen như vậy chứ? Vậy chúng ta nhất định phải nghĩ cách đánh bại người Cao Ly xấu tính. Đúng vậy. Việc thẩm định di sản văn hóa phi vật thể chia làm sơ thẩm, phúc thẩm và trung thẩm. Chúng ta nhất định phải dốc toàn lực, ngay từ dòng sơ thẩm đập tan âm mưu của bọn họ. Giáo sư Triệu, cô lập tức tổ chức nhân sự, thu thập và sắp xếp toàn bộ tài liệu hồ sơ. Rõ thưa chủ nhiệm, tôi sẽ đi liên hệ ngay với các chuyên gia học giả trong ngành. Lâm tiên sinh, xin ngài hãy nghĩ mọi cách để dòng sơ thẩm được tổ chức trong lãnh thổ Hoa Quốc. Sân nhà tác chiến chúng ta sẽ tự tin hơn nhiều. Chủ nhiệm yên tâm, tôi nhất định làm được. Tiểu Đào Tử cũng muốn đi. Tiểu Đào Tử có cách đánh bại người Cao Ly xấu xa lêu lêu. Tiểu Đào Tử, di sản phi vật thể không phải trò chơi đồ hàng đâu nhé. Nhưng con có thể nói chuyện với bạn Hữu. Bạn Hữu có thể kể cho con nghe chuyện về bánh trẻo. Chủ nhiệm, biết đâu đấy, Tiểu Đào Tử có thể cho chúng ta một vài cảm hứng mới mẻ. Hay là cứ để con bé thử xem. Tiểu Đào Tử, trừ khi bây giờ cháu chứng minh được là cháu thực sự có cách. Nếu không bác Văn không thể mạo hiểm thế này được. Được ạ, vậy cháu chứng minh cho bác xem. Ngoan nhé bạn Hữu, tớ sẽ nói cho ba mẹ. Và bác nghe ngay đây. Tiểu Đào Tử, cháu đang làm cái gì vậy? Bác Văn, bạn Hữu bảo với cháu, trước đây bạn ấy dùng để đựng bánh trẻo. Chỉ cần cho bạn ấy 3 ngày là có thể biến ra bánh trẻo thời đường đó nha. Nhưng thành trong của cái hũ này sạch bông, không hề có dấu vết vật chất còn sót lại mà. Chủ nhiệm, nếu Tiểu Đào Tử nói thật, ngài có thể giúp chúng tôi phản kích Cao Ly không? Cái này Tiểu Đào Tử biết nè. Bánh trẻo là sau thời Nguyên mới truyền sang nước Cao Ly. Nhưng bánh trẻo trong bạn Hữu là từ thời Đường. Đúng. Tiểu Đào Tử nói chúng phóc rồi. Đây chính là bằng chứng thực tế cho thấy bánh trẻo của chúng ta có sớm hơn. Tiểu Đào Tử, cháu thông minh thật đấy. Cháu đã thay chúng ta nghĩ ra một hướng phản kích siêu siêu tuyệt vời luôn. Đương nhiên rồi ạ. Cháu là một quả đào thông minh mà lị. Bác Văn, cứ cho cháu thử 3 ngày đi mà. Chỉ 3 ngày thôi. Chủ nhiệm ngài yên tâm. 3 ngày này tôi nhất định bên cạnh Đào Tử không rời nửa bước. Nhất định bảo vệ tốt văn vật. Tôi nguyện lập quân lệnh trạng này. Được. Anh sẽ cùng em lập quân lệnh trạng. Lão ra. Chính xác 100%. Giáo sư Triệu vì tiểu tiểu thư mà còn ký cả quân lệnh trạng. Thành Nhi, con có thấy không? Từ khi Tiểu Đào Tử đến, Lâm gia xong. Rắc rối của Lâm ra tuy cứ nối đuôi nhau mà đến, nhưng giải quyết lại rất nhẹ nhàng. Tôi cứ cảm thấy kỳ lạ lắm. Liệu trong đó có phải là Tiểu Đào Tử không? Đã giúp Lâm ra một việc lớn đấy. Cái gì cơ? Trước đây nó chỉ là một đứa ham ăn thôi mà. Biết đâu giống như trong phim diễn ấy, đột nhiên thức tỉnh siêu năng lực. Con cháu nhà họ Tào lại đi giúp người ngoài, ép nhà họ Tào ta sắp phá sản đến nơi rồi. Tôi sẽ không tha cho nó đâu. Ba, hay là con đến Lâm ra thám thính hư thực xem sao nhé. Cũng được. Ba đang suy tính làm sao để đối phó với Lâm gia, để giải mối hận trong lòng ba. Chỗ này được đấy. Vừa khéo nhìn thấy hết. Cục cưng, con chuẩn bị xong chưa? Chúng ta bắt đầu nhé. Dạ. Bạn Hữu ơi, bạn phải cố lên nhé. Chúng ta phải đánh bại người Cao Ly xấu xa, bảo vệ suối cảo của chúng ta. Tiểu Đào Tử tưởng hơi mình thở ra là tiên khí chắc. Triệu Huệ thế mà cũng hùa theo nó. Xin đấy, ông thổ địa giúp con với. Tinh linh mặt trời giúp con với. Bạn Hữu mau tỉnh dậy đi.
Mẹ ơi mẹ nhìn kìa, bạn Hữu nghe thấy rồi. Thật sao? Đây là mầm tỏi, còn có mầm hẹ, mầm cần tây, còn cả mầm rau mùi nữa. Mấy thứ này đều là nguyên cho công thức kinh điển sủi cảo chay thời Đường. Cục cưng, con làm được rồi. Con thực sự làm được rồi. Mình không nhìn nhầm đấy chứ. Thế mà lại tận mắt chứng kiến con gái mình biến ra mầm rau. Không được, tôi phải về nói ngay với ba tôi. Tà môn quá đi mất. Mẹ ơi, bạn Mầm nghe thấy tiếng gọi của chúng ta rồi. Bạn ấy biết chúng ta đang rất gấp, nên đã siêu nỗ lực để mọc lên đấy ạ. Đúng vậy, chắc là bạn Mầm ấy mà. Cũng giống như Đào Đào, đều là bé ngoan cả. Tuyệt quá, mấy người Cao Ly không thể cướp sủi cảo của con nữa rồi. Lần này Đào Đào lập công lớn nha. Mẹ ơi, ngày kia mẹ cho con đi cùng mẹ nhé, đi gặp các cô chú ấy ạ. Tiểu Đào Tử muốn tận mắt nhìn thấy bạn Hữu, khiến người Cao Ly không nói nên lời luôn. Không vấn đề, mẹ đồng ý với con. Mình có bị mất trí không? Ngay trước mắt mình, mấy giây đã mọc thành cây. Sao có thể như thế được? Vừa nhìn cái vẻ mất hồn của con là ta biết Tiểu Đào Tử thành công rồi. Có đúng không? Ba không biết đâu. Quỷ dị lắm. Tiểu Đào Tử chỉ thổi một hơi, cái hũ gốm đó liền tự dưng mọc ra mầm rau. Con trân chân nhìn nó đội đất, nảy mầm mọc lá, ra hoa kết trái. Đó đâu phải chuyện con người có thể làm được. Thiên sư nói đúng đấy. Con nhãi Tiểu Đào Tử đó chính là hung thú chuyển thế. Thực ra con chẳng tin chút nào mấy lời ma quỷ về chuyện chuyển thế đâu. Quan trọng là cơ nghiệp tổ tông của Tào ra chúng ta tuyệt đối không thể để bất cứ kẻ nào phá hoại. Nó phải trả giá đắt cho việc này. Ba, chúng ta đã đấu không lại Lâm Thị rồi, lại thêm cả con nhóc Tiểu Đào Tử nữa thì càng không có cửa thắng. Chỉ dựa vào sức mình thì đương nhiên là không được rồi. Nhưng mà con đã liên hệ được với một kim chủ. Ông ta không những có thể giúp chúng ta Đông Sơn tái khởi, mà thậm chí còn có thể nuốt chửng tập đoàn Lâm Thị. Chuyện này không phải là không thể. Ba đang nói đến ai vậy? Hợp tác với người Cao Ly. Ba xem điều khoản này đi. Thế này đâu phải là đầu tư, rõ ràng là thừa nước đục thả câu, đòi chúng ta tới 70% cổ phần. Nhưng nếu chúng ta không đồng ý, Tào ra sẽ phá sản hoàn toàn. Ta mà trầu trời thì biết ăn nói sao với liệt tổ liệt tông đây. Hợp tác với người Cao Ly thì ba ăn nói thế nào? Thành Nhi, tầm nhìn của con phải xa hơn một chút. Đừng có chỉ nhìn vào cái được mất nhất thời trước mắt. Ý ba là sao? Bọn người Cao Ly hứa rồi, chỉ cần chúng ta phối hợp, giúp họ đăng ký thành công di sản phi vật thể cho món sủi cảo, thì họ sẽ giúp chúng ta đánh sập Lâm Thị. Đến lúc đó họ còn chia cho chúng ta 50% tài sản của Lâm gia. Thật à? Lâm Thị chính là ông trùm đứng đầu ngành thực phẩm trong nước đấy. 50% tài sản đó nhà mình ăn mấy đời cũng không hết. Không sai. Đến lúc đó Tào ra không những sống lại, mà chúng ta còn thay thế Lâm Thị, chiếm lấy vị trí bá chủ ngành thực phẩm. Vậy chúng ta phải làm thế nào? Rau rau mầm mầm ơi, các em phải ngoan nhé. Ngày mai chúng ta đi gặp cô chú rồi. Được rồi cục cưng, rửa tay rồi mình chuẩn bị ăn cơm nào. Giao hàng à? Xin chào. Bưu kiện của ông Lâm. Cảm ơn. Anh định làm gì? Mẹ ơi, mẹ sao thế? Sao người lại làm hại mẹ của con?
Cứu tôi với, cứu mạng. Chăng ơi chăng đừng ngủ. Huệ Huệ. Huệ Huệ, em tỉnh lại đi, tỉnh lại đi em sao thế này? Tỉnh lại đi, Đào Tử, tiểu Đào Tử. Tiểu Đào Tử bị bắt cóc rồi. Cái hũ gốm cũng bị trộm mất rồi. Vậy em có nhìn thấy là ai đã làm ngất em? Em chỉ biết đó là một gã mặc đồng phục chuyển phát nhanh, đeo khẩu trang với cả đội mũ, che kín mít luôn. Em đừng cuống, cứ yên tâm. Anh nhất định sẽ cứu con gái chúng ta trở về. Em ngồi nghỉ một lát đi.喂, 110, phải không? Tôi muốn báo án. Ông Tào à, ngài Kim. Bước 1 của kế hoạch thuận lợi lắm. Nhóc con đó cùng với cái hũ gốm đã nằm trong tay bọn tôi rồi. Khoản vốn cho Tào thị chúng tôi khi nào thì chuyển đến được thế? Cái ngân hàng kia ấy mà. Bọn họ sắp sửa đến niêm phong nhà cửa của bọn tôi rồi. Chỉ cần ông Tào làm xong một việc này nữa, tôi sẽ lập tức chuyển vốn vào tài khoản của Tào thị. Các người bắt buộc phải ra tay trước buổi thẩm định, khiến cái hũ gốm đó biến mất hoàn toàn. Như vậy mới đảm bảo vạn vô nhất thất. Tiểu Đào Tử, mau mở cái dương sách này ra. Có nghe thấy không hả? Không được, đó là để chiến thắng mấy tên xấu xa Cao Ly, bảo vệ bảo bối của bánh bao. Nhóc con, rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Đây chính là cơ hội duy nhất để tạo ra chúng ta đổi đời đấy. Tiểu Đào Tử, nhà mình sắp tiêu tùng rồi. Nhà cửa cũng sắp bị ngân hàng thu hồi rồi. Con cũng không muốn nhìn thấy ông nội và ba lưu lạc đầu đường xó chợ chứ. Chỉ cần con hủy cái hũ gốm này đi là cả nhà mình sống rồi. Ba ơi, ba thả Tiểu Đào Tử đi đi. Sau khi Tiểu Đào Tử ra ngoài, đảm bảo sẽ xin ba Lâm và ông Ngưu giúp đỡ. Họ nhất định sẽ giúp ba mà. Không được, nhỡ mày lật lọng thì sao? Ba ơi, con xin ba đấy. Thả con đi đi. Con xin thề sẽ dùng năng lực của mình để giúp Tào ra. Kiếm thật nhiều tiền cho Tào ra. Còn nhiều hơn cả người Cao Ly cho nữa. Nếu Tiểu Đào Tử làm không tốt thì Tiểu Đào Tử sẽ không bao giờ đi thăm mẹ nữa. Được không ạ? Mày dùng danh nghĩa người mẹ đã khuất để thề thốt sao? Ba ơi, đừng sai thêm nữa. Mẹ ở trên thiên đường yêu chúng ta như vậy, mẹ cũng sẽ không yên lòng đâu. Anh Thành, đừng để nó mê hoặc. Anh cứ hay tin mấy lời ngon ngọt của người khác. Cái con yêu nữ nhỏ này là đang lợi dụng anh đấy. Đừng có tin. Lợi dụng tôi sao? Ba, hội nghị thẩm định di sản phi vật thể sắp bắt đầu rồi. Vẫn chưa tìm thấy Tiểu Đào Tử và cái hũ gốm đâu cả. Phải làm sao đây? Nếu thực sự phải đánh đổi bằng tính mạng em gái con và việc bình chọn di sản phi vật thể, chỉ được chọn một trong hai. Ba chọn bảo vệ mạng sống của em gái con. Đó là điều đương nhiên. Chúng ta đều sẽ chọn như vậy. Cảnh sát Hách, Hoa A 7X83B. Đây là xe của Tào ra. Tôi tuyên bố, hội nghị sơ thẩm về quyền sở hữu di sản phi vật thể đối với kỹ nghệ làm sủi cảo bây giờ chính thức bắt đầu. Thưa ủy viên Smith, Lâm Đào gặp chút tình huống bất ngờ. Mong ngài cho chúng tôi thêm chút thời gian. Giáo sư Văn, rất xin lỗi. Chúng tôi không thể vi phạm quy định, quy tắc không thể thay đổi. Bọn họ không phải là lâm trận bỏ chạy rồi chứ? Tôi thấy là bọn họ căn bản không tìm được bất cứ bằng chứng thuyết phục nào cả. Thấy lời nói dối sắp bị vạch trần, nên dứt khoát tìm chỗ trốn đi rồi chứ gì. Trật tự. Bây giờ mời đại diện nước Cao Ly tiến hành trình bày. Cảm ơn ngài Smith.
Dân tộc Cao Ly chúng tôi có lịch sử lâu đời, đã từng nghiên cứu qua nhiều loại nguyên liệu làm sủi cảo, công thức và phương pháp chế biến. Ngày nay đều hiện hữu trong đời sống thường ngày của người dân chúng tôi và cả trong các dịp tế lễ. Từ đó có thể thấy, sủi cảo là do dân tộc Cao Ly chúng tôi phát minh ra. Bây giờ mời đại diện Hoa Quốc tiến hành trình bày. Những ghi chép về sủi cảo của Hoa Quốc chúng tôi sớm hơn nước Cao Ly rất nhiều. Từ thời Hán đến đời sống ngày nay, sủi cảo đều là món ăn không thể thiếu của chúng tôi. Hình dáng đa dạng, có thể thấy ở khắp mọi nơi. Vì vậy chúng tôi cho rằng sủi cảo nên thuộc về Hoa Quốc chúng tôi. Sủi cảo trước thời Đường Tống của các vị có giống với bây giờ không? Cho nên chúng tôi cho rằng đoạn lịch sử này không thể tính được. Ai nói là không giống chứ? Tiểu Đào tử, con không bị thương chứ? Làm mẹ lo quá. Mẹ ơi, Tiểu Đào tử vẫn khỏe mạnh mà. Là ba Tào đã cứu Tiểu Đào tử. Đào tử, đi đi con. Đi làm việc mà con muốn làm đi. Mẹ con đã dạy dỗ con rất tốt. Trước đây đều là lỗi của ba. Đi đi. Cảm ơn ba. Con nhất định sẽ giúp đỡ Tào ra. Đi đi. Tào Thành. Thưa ủy viên Smith, phần trình bày tiếp theo sẽ do con gái tôi là Lâm Đào thực hiện. Hoa Quốc các vị có câu cổ ngữ tự cổ anh hùng xuất thiếu niên. Tôi rất mong chờ đấy. Mời mọi người xem. Tôi cứ tưởng là chân bảo hiếm có gì cơ. Kết quả chẳng phải chỉ là một cái hũ sành thời Đường thôi sao? Cái này mà cũng coi là bằng chứng được à? Trong cái hũ này chẳng có gì cả. Chẳng lẽ cô muốn nói trong không khí thời Đường có phảng phất mùi sủi cảo sao? Đây không phải là cái hũ rỗng đâu ạ. Những thứ ở bên trong này có thể chứng minh tổ tiên của chúng ta đã phát minh ra sủi cảo từ rất rất sớm. Bạn nhỏ Lâm Đào, cái hũ này của cháu trông có vẻ đúng là trống rỗng. Thứ cháu nói đang ở đâu vậy? Chú đợi một chút ạ. Mẹ ơi, giúp Tiểu Đào tự tắt đèn với ạ. Giáo sư Triệu, bạn nhỏ Lâm Đào, mọi người đang làm trò gì vậy? Phiên tòa cần tiến hành một cách quang minh chính đại. Chú nhìn xem. Bạn Hữu ơi, người xấu bảo bạn là cái hũ dở. Tớ biết bạn không phải thế. Hãy cho họ xem câu chuyện của bạn đi. Được không nào? Thần kỳ quá đi mất. Trời ơi, cứ như đang xem phim 4D vậy. Em gái tôi đúng là biết phép thuật mà. Tiểu Đào tử giỏi quá đi. Mình quả nhiên không nhìn lầm người. Tiểu Đào tử muốn cho mọi người xem chính là cái này nè. Ở chợ đêm thời nhà Đường, tổ tiên của chúng ta đã bắt đầu bán sủi cảo rồi đó. Sớm hơn bất kỳ nơi nào trên thế giới này luôn nha. Đủ rồi, bật đèn lên. Các người đang giả thần giả quỷ. Đây căn bản không phải bằng chứng gì cả. Đây chỉ là hình chiếu mà thôi. Các người vì để đạo nhái di sản văn hóa Cao Ly của chúng tôi mà lại hạ lưu đến thế. Tôi kịch liệt phản đối và yêu cầu ủy ban lập tức hủy bỏ tư cách của phái đoàn Hoa Quốc trong phần trần thuật này. Chú ơi, đây không phải phép thuật hay máy quay đâu ạ. Đây là bạn Hữu muốn kể cho chúng ta nghe câu chuyện của bạn ấy. Cho dù nhà Đường Hoa Quốc từng bán cái giác nhi gì đó, ai chứng minh được giác nhi chính là sủi cảo? Ai chứng minh được cái giác nhi này với sủi cảo kia là giống hệt nhau? Ai nào? Không nói được gì nữa phải không?
Chú Kim ơi, tiểu đào tử vẫn còn thứ tốt hơn. Muốn cho mọi người xem đó nha. Chuyện này, Ủy viên Smith có thể để con gái tôi tiếp tục không? Chúng tôi kịch liệt phản đối lời trần thuật của người Cao Ly. Đúng vậy, kịch liệt phản đối. Tôi thấy là người Cao Ly chột dạ quá rồi. Đúng đó, chúng tôi đều muốn xem. Giáo sư Kim, giáo sư Park, xin đừng ngắt lời đại diện Hoa Quốc trần thuật. Giáo sư Triệu, bạn nhỏ Lâm Đào, mời tiếp tục. Cảm ơn chú ạ. Mọi người nhìn nè, lúc bạn hũ được đào lên, trong bụng vẫn còn giữ lại các bé sủi cảo thời đường, cho nên chúng lại mọc ra những mầm sủi cảo mới. Cái mọi người đang thấy á, có mầm cần tây, mầm hẹ, mầm tỏi, còn có mầm củ cải nữa. Những thứ này đều là công thức kinh điển của sủi cảo chay thời đường. Có đồ thật này, tuyệt vời quá đi. Buồn cười thật đấy, là tàn dư thức ăn thời đường, thức ăn từ cả ngàn năm trước, lẽ ra phải phân hủy hết rồi chứ. Các người coi tôi là trẻ lên ba chắc. Bạn Hữu biết nói chuyện đấy, bạn ấy sẽ tự mình nói cho chú nghe nhé. Trong bụng bạn từng đựng những chiếc sủi cảo thơm ơi là thơm, có đúng không hả? Bạn Hữu ơi, bạn có thể cho mọi người cùng xem sủi cảo của bạn được không? Đây là sủi cảo được tạo thành từ ánh sáng. Trời đất ơi, chuyện này quá sức tưởng tượng rồi. Phen này thì người Cao Ly cứ gọi là mắt tròn mắt dẹt nhé. Bằng chứng tiểu thư tử đưa ra quá thuyết phục. Để xem các người còn gì để ngụy biện nữa không. Thế này không công bằng. Dựa vào đâu mà một đứa trẻ Hoa Quốc dùng chút thủ thuật lại có thể đánh bại người Cao Ly chúng tôi chứ? Cái gì mà bằng chứng chuẩn bị kỹ càng? Các người đây là chiếm đoạt văn hóa một cách trắng trợn. Tuyệt đối không thể để người Hoa Quốc đạt được mục đích. Mấy lời đó của các người ấy à, đem về mà tự soi gương lại chính mình thì nghe hợp lý hơn đấy. Chúng tôi đã vạch trần bộ mặt thật của các người 3 lần 7 lượt rồi. Không biết xấu hổ là gì sao? Tôi đã nói từ sớm rồi. Khoan đã, chúng ta cứ thế mà thua sao? Được rồi, hôm nay tôi thay mặt Ủy ban tổ chức triệu tập cuộc họp sơ thẩm này. Sau khi nghe đại diện Hoa Quốc và đại diện Cao Ly trình bày, tôi nhận thấy phái đoàn Hoa Quốc đã đệ trình hệ thống bằng chứng rất hoàn chỉnh và vô cùng thuyết phục. Tôi thay mặt Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO, Ủy ban Di sản Văn hóa Phi vật thể chính thức tuyên bố bác bỏ đơn đăng ký của nước Cao Ly về việc đưa sủi cảo liệt kê vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể của Cao Ly. Tàn họp. Chúng ta thắng rồi. Khoan đã, từ từ đã. Tiểu thư oai phong quá. Phải thế chứ, đúng là danh bất hư truyền, chính nghĩa tất thắng. Sủi cảo là của Hoa Quốc. Bạn Hữu ơi, bạn giỏi lắm. Chúng ta đã chiến thắng người Cao Ly rồi. Đứng lại đó, người Hoa Quốc. Các người thắng ván này, nhưng chưa chắc đã thắng được ván sau đâu. Hoa Quốc các người có nhiều thứ tốt đẹp như vậy. Gốm sứ này, tơ lụa này, thư pháp này, võ thuật nữa. Chúng tôi sẽ đi đăng ký di sản từng món một, sẽ đem tất cả những thứ tốt đẹp của các người đăng ký thành di sản của chúng tôi hết. Thứ hạng gì không biết. Cỡ ông mà cũng đòi làm giáo sư à? Tôi thấy ông ấy gọi là giáo xúc thì đúng hơn. Đúng là đã làm sai rồi mà còn to còi nữa. Giáo sư Kim, lời đe dọa của ông chúng tôi nghe rõ cả rồi. Văn minh Hoa Quốc ta có bề dày lịch sử lâu đời. Mỗi một báu vật chúng tôi đều sẽ dốc lòng bảo vệ, tuyệt đối không để các người trộm đi đâu. Nói cho các người biết, cho dù các người có đăng ký di sản bao nhiêu lần đi nữa, chúng tôi vẫn luôn ở đây sẵn sàng tiếp chiêu. Các người không thắng nổi đâu. Chúng ta đi. Tiểu đào tử, lại đây nào. Con đúng là đại anh hùng của cả nhà đấy. Tiểu đào tử, cái con bé này đã làm cho mấy kẻ muốn ăn trộm đồ đó bị thua te tua rồi. Lát nữa anh sẽ đặt làm cho em một lá cờ thi đua to nhất, trên đó viết là vệ sĩ nhí bảo vệ di sản. Giáo sư Văn, giáo sư Triệu, Lâm tiên sinh, chúc mừng mọi người. Cảm ơn ủy viên Smith đã phán quyết công bằng. Bạn nhỏ à, ngày mai chú phải về nước rồi. Nhưng mà chú có một chuyện rất tiếc nuối. Chuyện gì vậy à? Tiểu đào tử phải giúp chú nhé. Chú muốn mời tiểu đào tử làm cố vấn nhỏ cho Ủy ban Di sản Văn hóa Phi vật thể của chú. Chỉ có như vậy mới có thêm nhiều bạn nhỏ cùng tham gia vào việc bảo vệ văn vật. Như thế sẽ chiến thắng được càng nhiều kẻ xấu hơn đó. Ý tưởng của chú ngầu quá đi. Này anh bạn Smith,
Anh làm thế là không nể mặt nhau rồi nhé. Dám hớt tay trên nhân tài ngay trước mặt chúng tôi cơ đấy. Bên Hoa Quốc các anh có câu nói xưa, người có con mắt tin tường thì nhận ra nhân tài đó sao. Nói không lại anh rồi. Nhưng mà tôi thấy để Tiểu Đào Tử ra ngoài mở mang tầm mắt cũng tốt. Lâm tổng, giáo sư Triệu, hai vị thấy sao? Thật ra thì em cảm thấy ở độ tuổi này của Tiểu Đào Tử chính là lúc phải đi học. Hơn nữa con bé cũng nên có một tuổi thơ vui vẻ. Nhưng giờ thấy con bé có thiên phú như vậy, lại còn yêu thích văn vật đến thế, em vẫn tán thành. Tiểu Đào Tử cũng rất thích bảo vệ văn vật à? Anh ấy à, vẫn là nghe theo vợ và con gái thôi. Lâm tổng, phu nhân, tình hình thế nào rồi? Đang ở bệnh viện nào? Bệnh viện trung tâm số 1, bị thương rất nặng. Vâng. Là Lý Quyên đã đâm Tào Thành. Ba cháu bị thương ạ. Ông nội, ba đã được cô y tá cứu tỉnh lại chưa ạ? Ba cháu sắp không qua khỏi rồi. Bác sĩ nói không còn hy vọng cứu sống nữa. Cháu ngoan, mau lại đây. Nói với ba cháu vài câu đi. Nói lời từ biệt đi cháu. Ba ơi, Tiểu Đào Tử không thể không có ba. Mẹ đã bỏ đi rồi. Con đừng bỏ ba lại một mình. Hay là mình chuyển viện thử xem sao? Bác sĩ bảo nội tạng tổn thương hết rồi. Máu chảy nhiều quá. Lúc nãy trên đường đưa nó tới đây, tim nó còn ngừng đập một lần rồi. Bác sĩ còn bảo ý chí cầu sinh của nó yếu lắm. Hình như chính nó cũng chẳng thiết sống nữa. Con trai à, con đau lắm phải không? Thành nhi của ba ơi, bản chất con đâu phải người xấu. Chẳng qua bình thường con tính tình nhu nhược, thiếu quyết đoán một chút thôi. Lúc nào ba nói gì con cũng nghe nấy. Sao lần này ba không cho phép con đi? Sao con lại không nghe lời ba nữa rồi? Ba ơi, Tiểu Đào Tử đến rồi đây. Ba không được bỏ cuộc đâu nhé. Ba không được bỏ rơi Tiểu Đào Tử đâu. Có tác dụng rồi. Cục cưng à, cái gì có tác dụng thế con? Lúc nãy con mới vào cửa, ngửi thấy trên người ba có rất nhiều luồng khí đen bao quanh. Giờ nó nhạt đi một chút rồi ạ. Sao ông nghe cứ lùng bùng lỗ tai thế nhỉ? Bác Tào, cháu nghĩ là Tiểu Đào Tử có thể cứu được Tào Thành đấy ạ. Là chúng ta có thể cứu ba. Chúng ta phải cho ba biết ba là người quan trọng nhất trong cái nhà này. Tiểu Đào Tử yêu ba, ông nội cũng thương ba. Mọi người đều yêu quý ba mà. Cả nhà đều đang đợi ba khỏe lại. Thật vậy sao? Con trai, trước đây ba sai rồi. Ba không nên. Bắt con chuyện gì cũng phải làm theo ý ba. Ba xin con đấy. Lần này con nhất định phải sống tiếp nhé. Con trai của ba ơi. Anh Tào Thành, anh là cha ruột của Tiểu Đào Tử. Anh cũng đâu muốn Tiểu Đào Tử đau lòng buồn bã, đúng không? Anh phải dáng vượt qua nhé. Đúng đó anh Tào. Sau này chúng ta là người một nhà. Chúng tôi sẽ cùng giúp anh, giúp Tào thị vượt qua sóng gió. Ba ơi, ba nghe thấy không? Mọi người đều mong ba mau khỏe lại. Ba nhất định phải cố lên nhé. Ba còn phải nhìn Tiểu Đào Tử lớn lên nữa mà. Mọi người nhìn kìa, nhịp tim ổn định rồi. Tuyệt quá. May quá, Tiểu Đào Tử không bị mất ba rồi. Về đây nào Đào Tử. Anh cả, anh hai.
Em đúng là người hạnh phúc nhất trần đời. Có ba mẹ, lại còn có các anh nữa. Tiểu Đào tử, chỉ cần con muốn, nơi này mãi mãi là nhà của con. Lại đây nào, để ba ôm cục cưng của ba một cái nào. Đào tử à, hạnh phúc thế này, nhà mình có nên ăn mừng một chút không nhỉ? Lát nữa cả nhà mình đi ăn tiệc lớn nhé. Chịu không? Dạ, có ba mẹ với các anh ở bên. Ăn gì cũng thấy ngon hết á.